Chào mọi người, tôi là Brian, người đã tạo ra phương pháp BMAT. Video này có thể hơi dài một chút, nhưng tôi muốn giới thiệu mọi thứ liên quan đến việc sử dụng Cloud Code, tất cả các agent, các tùy chọn, và tất cả đều nằm trong IDE. Đây là lần đầu tiên tôi làm điều này và tôi muốn chỉ cho các bạn thật nhiều chi tiết, cũng như những tính năng cực kỳ hay ho mà tôi chưa từng trình bày trong video nào trước đây. Và tôi cũng chưa thấy ai khác giới thiệu những kỹ thuật này cả. Nhưng video này có các chương rõ ràng, nên các bạn cứ thoải mái chuyển đến chương mình cần nhé. Nhưng thành thật mà nói, tôi khuyên các bạn nên xem từ đầu đến cuối. Có rất nhiều thông tin hữu ích mà tôi sẽ chia sẻ hôm nay, đảm bảo sẽ mang lại lợi ích lớn cho các bạn. Dù bạn có thể không dùng Cloud Code, nhưng trong đây sẽ có rất nhiều kiến thức giá trị. Tin tôi đi, nếu bạn nắm bắt được điều này, nó sẽ áp dụng được cho tất cả các IDE khác. Vì vậy, hãy cài đặt nó cho bất kỳ IDE nào bạn muốn. Rất nhiều thứ tôi sắp trình bày ở đây đều có thể áp dụng cho mọi IDE. Ngoài ra, hãy nhấn nút thích để ủng hộ kênh nhé. Đăng ký, nói với bạn bè, chia sẻ video này, hãy lan tỏa thông tin này. Rất nhiều người đang dùng phương pháp này trong công việc hàng ngày của họ. Mọi người nói với tôi hàng ngày là họ dùng nó trong công việc. Họ dùng nó cho rất nhiều thứ khác nhau mà tôi chưa bao giờ nghĩ tới. Nào, chúng ta hãy bắt đầu ngay thôi. Các bạn luôn muốn ghé thăm trang BMAT Method để xem có gì mới. Nếu bạn truy cập trang BMAT Method, đây cũng là cách dễ nhất để bắt đầu. Và tôi thực sự khuyên bạn nên bắt đầu từ đây. Bạn có thể vào phần ZME và thấy liên kết đến kênh YouTube của tôi, nơi video này và các video hướng dẫn khác sẽ được đăng tải. Nhân tiện, khi các bạn ở đây, nếu bạn là một fan của phương pháp BMAT hoặc thử dùng thấy hay, tôi khuyên bạn hãy kéo lên đầu trang, sang bên phải nút Poster Sheet. Có một biểu tượng ngôi sao ở đó, hãy nhấn vào nó nhé. Việc này giúp những người khác cũng tìm thấy dự án này trên GitHub khi họ tìm kiếm các công cụ và trợ lý ở Gentic giúp nâng tầm công việc code của họ. Và video này sẽ hướng dẫn các bạn cách phát triển một dự án mới tinh cho một ứng dụng To-Do rất đơn giản. Như thường lệ, tôi luôn nói rằng hãy lấy phương pháp này và điều chỉnh cho phù hợp với cách làm việc của riêng bạn. Đây không phải là cách duy nhất để làm, nhưng nó được thiết kế để cung cấp cho bạn một khung làm việc, để bạn có thể tùy biến theo quy trình làm việc và loại dự án của riêng mình. Vì vậy, bạn nên đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo để biết chính xác khi nào video mới ra mắt. Nhưng trước tiên, chúng ta hãy bắt đầu thôi nào. Được rồi, vậy là ngoài những liên kết này, nếu bạn cuộn xuống ngay trong tệp ZME, bạn sẽ thấy phần hướng dẫn sử dụng quy trình làm việc này. Hướng dẫn sử dụng này rất dễ làm theo. Bạn có thể đọc nó, nhưng nếu bạn cuộn xuống, bạn sẽ thấy có hai sơ đồ ở đây, và chúng cũng rất dễ hiểu. Điều này cho bạn thấy chính xác cách sử dụng phương pháp BMAT, dù bạn làm việc trên trình duyệt web hay trong IDE mà bạn chọn. Đầu tiên, bạn có một ý tưởng dự án trong đầu, đúng không? Bạn có hai lựa chọn. Bạn có thể sử dụng Analyst. Agent Business Analyst sẽ giúp bạn tinh chỉnh ý tưởng của mình thêm nữa trước khi bạn chuyển giao cho PM và bắt đầu tạo PRD. Vì vậy, tôi sẽ chỉ cho bạn cách cài đặt phương pháp BMAT và thiết lập trong Cloud Code để bắt đầu sử dụng Analyst. Và tôi sẽ trình bày cả quy trình động não tùy chọn, rồi cách chúng ta tạo ra một bản tóm tắt sản phẩm. Điều này sẽ làm cho phần còn lại của quy trình trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Và điều thú vị là bạn có thể thực hiện mọi thứ với phương pháp BMAT ngay bây giờ. Tất cả đều trong Cloud Code, tất cả đều nằm gọn trong IDE. Vì vậy, nếu bạn muốn, bạn không cần phải sử dụng web và bộ công cụ đầy đủ của cả team nữa. Cá nhân tôi rất thích và đã đạt được nhiều thành công khi sử dụng BMAT phương pháp này hoàn toàn trong IDE, và hôm nay tôi sẽ chỉ cho bạn cách làm điều đó. Nói nhanh một chút, chúng ta có Analyst, đúng không? Và sau đó nó sẽ chuyển sang Product Manager, PM, rồi chúng ta sẽ đến PO, và cuối cùng là giai đoạn phát triển. Nhưng hãy dành thời gian để thực sự hiểu điều này. Nó có vẻ phức tạp nhưng thực ra chỉ là một biểu đồ dòng chảy rất đơn giản. Đây là khi bạn muốn sử dụng phương pháp BMAT cho các dự án hiện có hoặc dự án mới hoàn toàn, đưa nó từ ý tưởng cho đến khi thực sự phát triển thành mã. Hiện tại, bạn thấy thứ duy nhất tôi có ở đây là phương pháp BMAT. Bạn không nhất thiết phải cài đặt toàn bộ kho lưu trữ GitHub của phương pháp BMAT cục bộ. Bạn chỉ cần clone nó nếu muốn tạo các gói mở rộng của riêng mình hoặc có thể thay đổi hệ thống cốt lõi hoặc đóng góp cho dự án, điều mà tôi rất khuyến khích, nhưng bạn không cần phải làm vậy. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách sử dụng phương pháp BMAT trong Cloud Code mà không cần phải clone kho GitHub. Đầu tiên, chúng ta hãy tạo một dự án. Nhưng điều chúng ta có thể làm là từ bất kỳ thư mục nào. Tôi khuyên bạn nên làm điều đó từ thư mục Dev. Chúng ta sẽ gõ npx và sau đó chúng ta sẽ gõ BMAT Method Install. Chúng ta sẽ dùng phiên bản BMAT Method 4.33.1. Chỉ cần nhấn Enter để xác nhận. Hãy nhập đường dẫn đầy đủ của thư mục chúng ta. Vì chúng ta đang ở trong thư mục Dev, tôi sẽ chỉ gõ dấu chấm, tức là thư mục này. Sau đó tôi sẽ gõ dấu gạch chéo, và bây giờ tôi sẽ nhập tên thư mục mới mà tôi muốn tạo dự án.
Vì chúng ta đang làm điều này từ đầu, không có dự án khởi tạo nào, tôi sẽ đặt tên là Simple To Do. Đây là tên dự án của chúng ta. Chỉ là một ứng dụng To Do rất đơn giản thôi. Rồi nhấn Enter. Không sao nếu thư mục đó chưa tồn tại. Nếu bạn đang thực hiện dự án có sẵn hoặc đã bắt đầu dự án bằng một mẫu, bạn chỉ cần cung cấp đường dẫn đến dự án của mình và nó sẽ thêm vào một dự án hiện có. Ngay tại đây, đây là một tùy chọn đa lựa chọn, nhưng chúng ta sẽ chọn mặc định là BMath Core. BMath Core là quy trình làm việc Azure được điều khiển bởi AI mà chúng ta đang trình bày ở đây. Vậy chỉ cần nhấn Enter, và sau đó chúng ta sẽ chia nhỏ PRD, nghĩa là chúng ta sẽ tạo một tài liệu lớn, nhưng rồi sẽ chia nó thành các phần nhỏ hơn. Vì vậy, cứ chấp nhận, mặc định ở đây. Và tương tự với kiến trúc, tệp kiến trúc có thể rất lớn tùy thuộc vào loại dự án bạn đang xây dựng. Vì vậy, bạn sẽ muốn chia nhỏ kiến trúc thành các tài liệu nhỏ hơn và tất cả điều này đều được tự động hóa. Tôi sẽ chỉ cho bạn cách nó hoạt động. Điều này thực sự sẽ giúp bạn tối đa hóa ngữ cảnh trong các agent của mình, để chúng chỉ tải những gì chúng cần, thay vì phải tải và đọc toàn bộ một tệp khổng lồ. Chúng sẽ biết những tệp nào cần tải tại thời điểm đó và điều này sẽ giúp ích cho ngữ cảnh của chúng. Vì vậy, chúng ta sẽ chọn có. Bây giờ, có một cảnh báo và đây cũng là một tùy chọn đa lựa chọn. Bạn có thể chọn một hoặc nhiều IDE mà bạn muốn cài đặt. Ví dụ, giả sử bạn là fan của Cloud và Cloud Code. Bạn có thể nhấn phím cách Spacebar cho Cloud và nhấn phím cách cho Cloud Code. Hôm nay, tôi sẽ thực hiện điều này trong VS Code phiên bản thuần. Vì vậy, tôi chỉ sẽ sử dụng Cloud Code. Tôi đã đánh dấu Cloud Code bằng nút radio. Hãy đảm bảo rằng bạn thực sự nhấn phím cách để chọn nút radio đó. Và nếu bạn chỉ đánh dấu nó như tôi đang làm ở đây mà nhấn Enter, thì điều này sẽ thực ra sẽ không cài đặt cho bất kỳ IDE nào cả. Một mẹo nhỏ khác là tùy thuộc vào kích thước màn hình của bạn, bạn có thể không thấy tất cả các tùy chọn ở đây. Vì vậy, hãy biết rằng bạn có thể dùng phím mũi tên lên xuống để xem thêm các tùy chọn khác, và chúng tôi đang liên tục bổ sung hỗ trợ cho nhiều IDE hơn tại đây. Nhấn Enter, và bây giờ nó đang hỏi liệu chúng ta có muốn bao gồm các Web Bundle được dựng sẵn không? Các Web Bundle không cần thiết khi làm việc trong IDE. Đây là một dạng cảnh báo, phòng trường hợp chúng ta nghĩ nó đã tồn tại và gõ sai thư mục. Ví dụ, chúng ta có thể chọn một vị trí thư mục khác hoặc hủy bỏ và bắt đầu lại. Nhưng trong trường hợp này, chúng ta sẽ chọn tạo thư mục và tiếp tục. Được rồi, vậy nếu chúng ta cuộn lên trên đây, chúng ta có thể thấy nó đã làm gì? Nó đã cài đặt một số các lệnh cho Cloud Code. Vậy thì, những lệnh dấu gạch chéo này sẽ là cách chúng ta kích hoạt các tác nhân khác nhau. Và chúng ta cũng đã cài đặt một số lệnh, những lệnh này rất hay vì đôi khi chúng ta muốn làm gì đó mà không cần phải gọi một tác nhân. Vậy là xong, đó là quy trình cài đặt phương pháp BMath. Tôi biết phải mất vài phút để giải thích vì tôi đã đi qua các tùy chọn, nhưng hãy xem nó nhanh đến mức nào. Tôi sẽ làm lại một lần nữa. Tôi sẽ chạy lệnh huyền npx BMath method install huyền. Và lần này tôi sẽ đặt nó vào một thư mục khác. Nên tôi sẽ nói là huyền dash demo one huyền, được không? Cứ huyền demo one huyền thôi. Enter, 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 Enter. Chọn IDE của tôi. Enter, Enter, Enter. Xong. Chỉ 5 giây là bạn đã sẵn sàng với phương pháp BMath. Thật sự rất đơn giản. Được rồi, và để xem hai dự án của chúng ta có ở đó không? Nếu chúng ta gõ huyền LS huyền, chúng ta có thể thấy có thư mục huyền Demo One huyền, cái chúng ta vừa tạo, và cả huyền Simple To Do huyền nữa. Huyền Simple To Do huyền là dự án chúng ta sẽ dùng. Vậy tôi sẽ chạy lệnh huyền IMIF Demo One huyền. Chúng ta không cần cái đó nữa. Và giờ chúng ta thấy đã có huyền Simple To Do huyền. Vậy tôi sẽ đi vào thư mục huyền Simple To Do huyền. Và tôi sẽ mở VS Code lên. Giờ thì, hiện tại chúng ta chưa có dự án nào ở đây, đúng không? Tất cả những gì chúng ta có là những gì đã cài đặt cho các tác nhân của mình trong BMath, cùng với các tác vụ hoặc lệnh tùy chỉnh cho Cloud Code. Và sau đó là toàn bộ hệ thống lõi BMath ở đây. Trước khi tiếp tục, tôi muốn nói thêm một điều khác nữa. Đó là tôi muốn cảm ơn tất cả những người đã dành thời gian để mua cho tôi một ly cà phê. Tôi đã nói chuyện với một vài bạn và biết rằng điều đó có ý nghĩa lớn lao thế nào trong việc ủng hộ tôi, phương pháp BMath và cộng đồng này. Vì vậy, tôi muốn cảm ơn tất cả mọi người đã đến và ủng hộ phương pháp BMath. Và nếu các bạn muốn,
Các bạn có thể vào Buy Me a Coffee, tìm BMAT Code hoặc theo liên kết trong phần mô tả. Bất kỳ số tiền nào cũng giúp ích và tôi thực sự cảm ơn tất cả các bạn. Tôi thích dùng Cloud Code trong terminal của VS Code, nhưng không quan trọng nếu bạn dùng Cloud Code ở bên ngoài. Bạn có thể dùng nó trong Warp Terminal hay bất kỳ terminal ngoài nào của riêng bạn, như Tmac hay gì đó, bất cứ thứ gì bạn muốn dùng. Nhưng tôi thấy tiện hơn khi giữ tất cả ở đây. Dễ dàng có phím tắt để hiện và ẩn terminal. Nhưng chúng ta không có dự án nào khác, đúng không? Vì vậy, như mọi khi, nếu bạn đã dùng Cloud Code, bạn nên biết cách làm điều này. Bạn chỉ cần gõ huyền Cloud huyền, và chúng ta sẽ khởi chạy Cloud Code. Tất nhiên, bạn sẽ phải cài đặt Cloud Code và thiết lập xác thực của mình, nhưng tôi cho rằng bạn đã làm điều đó rồi. Nếu chưa, hãy vào trang web của Cloud Code, xem cách cài đặt, tìm hiểu xem bạn sẽ dùng gói $20 hay 100 hoặc 200, rồi bạn sẽ sẵn sàng. Nhân tiện, tôi đã nói chuyện với rất nhiều người chỉ dùng phiên bản Cloud Code $20. Nếu bạn ổn với việc không có mô hình Sonnet, mô hình Opus, thì phiên bản Cloud Code $20 thực sự sẽ đưa bạn đi rất xa tùy thuộc vào khối lượng công việc của bạn. Vậy cứ bấm có, chúng ta tin tưởng thư mục này. Đây là lần đầu tiên chúng ta mở nó trong một dự án. Bạn có thể chạy lệnh huyền, init huyền, nhưng tôi sẽ không làm điều đó vội vì thực sự chưa có gì trong dự án này để nó biết cả. Sau khi chúng ta xây dựng dự án một chút và đưa một số thứ vào, lúc đó tôi sẽ làm việc với Cloud Code. Nếu nhìn lại biểu đồ, chúng ta có thể thấy người đầu tiên hay tác nhân đầu tiên mà ta muốn làm việc cùng là nhà phân tích, vì ta sẽ thực hiện một buổi động não. Và nếu bạn chỉ cần gõ dấu gạch chéo, nếu bạn đã chọn Cloud Code khi cài đặt, bạn sẽ thấy tất cả các tùy chọn này. Nếu bạn không muốn dùng mũi tên để duyệt qua danh sách này, bạn chỉ cần bắt đầu gõ một phần tên của tác nhân mà bạn muốn. Ví dụ, với Analyst, bạn chỉ cần gõ như vậy và nó sẽ được tô sáng. Hoặc nếu bạn biết chính xác tên, bạn có thể gõ toàn bộ, hoặc dùng mũi tên lên xuống để tìm cái bạn đang cần. Đây là Analyst, chúng ta sẽ chọn nó. Đây là cách đơn giản để dùng Cloud Code với phương pháp BMAT. Bạn thấy đấy, chỉ mất 5 giây để cài đặt, có lẽ 10 giây nếu bạn muốn đọc mọi thứ. Đây là Mary, nhà phân tích nghiệp vụ của chúng ta. Tôi biết nhiều người nghĩ sức mạnh của phương pháp BMAT nằm ở việc phát triển mã nguồn thực tế. Nhưng tôi nghĩ Mary, nhà phân tích nghiệp vụ, có lẽ là tác nhân đặc biệt nhất trong toàn bộ phương pháp BMAT. Nếu bạn chỉ đang cố gắng nghĩ ra thứ gì đó để xây dựng hoặc có một chút ý tưởng, tôi thực sự khuyên bạn nên thử dùng tác nhân nhà phân tích nghiệp vụ này với phương pháp động não. Điều này vượt xa cả phát triển phần mềm. Bạn có thể dùng nó cho bất kỳ loại động não nào, dù là trong công việc hàng ngày hay những câu hỏi trong cuộc sống. Tôi đã thử nhiều công cụ động não khác nhau, bao gồm cả những công cụ động não chuyên nghiệp được phát triển bởi Google. Ví dụ, trong các Gemini Gem, có một gem động não mặc định mà bạn có thể dùng. Nó chẳng giống cái này chút nào. Vì vậy, chúng ta hãy làm điều đó. Bây giờ chúng ta đang nói chuyện với Mary. Mary đang hoạt động, như mọi khi, bạn có thể gõ sao hết. Và bây giờ, đây là tất cả những thứ khác nhau có sẵn cho bạn. Bạn có thể chọn một số, hoặc gõ tên của lệnh, hoặc dựa vào tính năng khớp gần đúng và thường thì LLM sẽ hiểu đúng. Vì vậy, tôi sẽ chọn số 5, tức là Brainstorm, và tôi sẽ không đưa ra chủ đề cụ thể. Tôi chỉ gõ số 5. Mặc dù Cloud Code hỗ trợ một cửa sổ ngữ cảnh dường như cho phép bạn tiếp tục mãi mà không bao giờ đạt đến giới hạn, điều đó không có nghĩa là bạn nên làm vậy. Vì vậy, khi chúng ta hoàn thành việc động não với nhà phân tích, nó sẽ cung cấp cho chúng ta một tài liệu động não. Nó sẽ lưu vào một thư mục tên là Doc, tôi sẽ bắt đầu một cuộc trò chuyện mới. Tôi thích bắt đầu một cuộc trò chuyện mới mỗi khi có một tài liệu đầu ra, sau đó tôi sẵn sàng để tiếp tục. Vì vậy, ngay cả khi tôi định nói chuyện với cùng một tác nhân, tôi sẽ xóa Cloud hoặc bắt đầu một phiên Cloud mới rồi tải lại tác nhân đó và bắt đầu. Vậy đây, chúng ta đang làm việc với Mary và trước tiên cô ấy sẽ hỏi chúng ta 4 câu hỏi. Vì vậy, chúng ta sẽ dùng Super Whisper của mình. Việc động não này là về cái gì? Tôi muốn tạo một ứng dụng to-do đơn giản để minh họa phương pháp BMAT. Vì vậy, đây sẽ là một ứng dụng nền Node.js rất đơn giản. Nhưng điều tôi thực sự muốn động não là một số ý tưởng để ít nhất làm cho nó thú vị hơn một chút. Vậy hãy cùng chơi một số trò chơi động não của bạn.
và xem chúng ta có thể nghĩ ra những gì. Chúng ta sẽ để nó đưa ra tất cả những điều đó. Vậy câu hỏi thứ hai, có bất kỳ ràng buộc hay tham số nào tôi cần biết không? Vâng, tôi đã đề cập rằng chúng ta đang dùng Node.js và tôi muốn đây là một dự án nhỏ, rất đơn giản, dễ hiểu chỉ để minh họa phương pháp BMET với Node.js và TypeScript, sau đó chúng ta sẽ gửi đi. Đây là cách bạn làm việc với tác nhân. Một trong những điều kỳ diệu về phương pháp BMET là nó không giống như một người sai khiến hay những thứ khác mà bạn chỉ cần đưa ra ý tưởng và rồi nó làm tất cả việc suy nghĩ và làm việc cho bạn. Thực tế, điều bạn sẽ thấy với quá trình động não này là nó sẽ thực sự thúc đẩy bạn đưa ra ý tưởng của mình. Nó sẽ là huấn luyện viên của bạn. Đó là điều đặc biệt về nó. Nó không phải là bỏ qua sự đóng góp tư duy của bạn và làm tất cả cho bạn. Nó sẽ làm việc cùng bạn và khơi dậy những điều tốt nhất từ cả hai bạn. Nhân tiện, phương pháp BMET là về việc nâng tầm bản thân, học hỏi, và cả nâng tầm LLM nữa. Vì vậy, xét về tổng thể, cả hai bạn cùng nhau sẽ tốt hơn so với từng cá thể riêng lẻ. Đó là bí quyết đặc biệt của phương pháp BMET. Đó là bí mật đó mọi người. Chúng ta đang hướng đến việc khám phá rộng rãi các khả năng hay lên ý tưởng tập trung hơn. Hãy khám phá rộng rãi. Hãy làm tới đi. Tôi muốn cho thấy bạn có khả năng đến mức nào với tư cách là một tác nhân động não tuyệt vời như bạn vậy. Không có gì sai khi thỉnh thoảng định LLM của bạn đâu. Chắc chắn chúng cũng sẽ làm vậy với bạn. Vâng, chắc chắn rồi. Và đó cũng là mặc định. Nhưng khi chúng ta hoàn thành ở đây, nó sẽ tổng hợp tất cả các ý tưởng động não của chúng ta và cho chúng ta tài liệu đầu ra tuyệt vời này. Đây là một trong những tài liệu đỉnh nhất và là một trong những bổ sung mới nhất cho phương pháp BMET. Nó thậm chí còn chưa có trong phiên bản V4 gốc. Tôi cứ nghĩ nó phải ở phiên bản V5 cơ, nhưng tôi rất thích kết quả tài liệu động não này, và tôi nghĩ bạn cũng sẽ thích nó. Chúng ta chưa động não đâu nhé, nhưng mà này, bạn lại có 4 lựa chọn ở đây. Vậy bạn có thể tự chọn các kỹ thuật có cả một danh sách 20 kỹ thuật động não được tích hợp sẵn trong phương pháp BMET. Hoặc bạn có thể để tác nhân, AI, đề xuất dựa trên dự án của mình. Hoặc bạn có thể thử kiểu sáng tạo ngẫu hứng, đầy hỗn loạn. Cái này rất vui, bạn chẳng bao giờ biết sẽ ra cái gì đâu, đôi khi nó chọn mấy thứ quái chiêu nhất. Hoặc là hành trình sáng tạo tuần tự, nơi chúng ta bắt đầu rất rộng với những kịch bản dạng, chuyện gì sẽ xảy ra nếu, rất phóng khoáng, có 5 loại như vậy, và sau đó dần dần đi vào trọng tâm hơn. Tôi chỉ muốn cho bạn thấy tất cả các lựa chọn khác nhau mà chúng ta có ở đây. Vậy lần này, chúng ta hãy đến với lựa chọn số 1. Được rồi, đây rồi. Bạn có thể thấy ở đây có khá nhiều, và thực ra sẽ có thêm nữa trong tương lai. Vậy chúng ta có các kịch bản, nếu như, tư duy tương tự, đảo ngược, tư duy theo nguyên tắc nền tảng, các khung làm việc có cấu trúc như phương pháp Scamper, 6 chiếc mũ tư duy, sơ đồ tư duy, các kỹ thuật hợp tác như từ thế giới ứng tác, có, YesN, có, Brainwriting, động não luân phiên, kích thích ngẫu nhiên. Còn có khám phá sâu với phương pháp 5W, một kỹ thuật động não kinh điển để thực sự phân tích nguyên nhân gốc rễ. Có phân tích hình thái học, các kỹ thuật nâng cao như quan hệ cưỡng bức, đảo ngược giả định, đóng vai, dịch chuyển thời gian, ràng buộc tài nguyên, lập bản đồ ẩn dụ, động não bằng câu hỏi. Nhưng với sức mạnh của tác nhân BMET, cô trợ lý Mary ở đây, cô ấy sẽ hướng dẫn bạn thực hiện những kỹ thuật này và giúp bạn đưa ra những ý tưởng mà có lẽ bạn chưa bao giờ tưởng tượng tới. Bạn sẽ thấy, với động não, chúng ta thậm chí có thể khiến một danh sách việc cần làm, to-do list, trở nên cực kỳ thú vị và hấp dẫn. Nếu chúng ta chọn một trong các kỹ thuật khác ở trên, những kỹ thuật đó cũng liên quan đến nhiều lựa chọn từ đây và nó sẽ thực hiện từng bước một. Thường thì mất 10 đến 15 phút cho mỗi kỹ thuật. Vì vậy, đây có thể là một quá trình dài hơi, nhưng nhìn này, nếu bạn mới bắt đầu một dự án thực sự lớn hoặc bạn có những ý tưởng đầy tham vọng, thì việc thực hiện động não này rất đáng giá để thực sự đưa ra, bạn biết đấy, những ý tưởng siêu sáng tạo, thực sự thú vị. Hãy dành thời gian ở đây để xây dựng cho tương lai. Chúng ta hãy chọn vài cái. Có người trong cộng đồng đề xuất rằng họ rất muốn thấy kỹ thuật 6 chiếc mũ tư duy và cả 5W được tích hợp vào phương pháp BMET. Và rồi họ nhận ra là chúng đã có sẵn rồi. Vậy chỉ để chiều lòng họ, tôi sẽ chọn số 6, kỹ thuật 5W. À không, chúng ta sẽ là 11. Thêm cả đóng vai nữa. Đóng vai thì lúc nào cũng vui. Vậy giờ tác nhân sẽ ghi nhớ những lựa chọn của chúng ta và nó sẽ làm việc với chúng ta từng bước một. Và nhớ nhé, ở đây chúng ta không phải đang nhờ Mary động não và đưa ra ý tưởng của chúng ta. Cô ấy sẽ hướng dẫn chúng ta qua bài tập này. Đây là huấn luyện viên cá nhân của riêng bạn để động não về các ý tưởng phức tạp, sáng tạo hoặc thú vị. Các bạn ơi, cái này đáng giá không biết bao nhiêu. Bạn biết đấy, bạn có thể trả tiền cho chuyên gia để dạy bạn cách động não hoặc làm huấn luyện viên động não cho bạn, và nó sẽ tốn của bạn hàng ngàn $, còn bạn thì được cái này miễn phí và chúng ta đang làm tất cả điều này trong Cloud Code. Thật là tuyệt vời.
Vậy, được rồi, chúng ta có gì ở đây nào? Chà, một lựa chọn tuyệt vời. Vậy, đầu tiên chúng ta sẽ bắt đầu với lựa chọn số 6, đó là kỹ thuật 6 chiếc mũ tư duy, 5 cách, và sau đó là đóng vai. Điều này sẽ tạo ra những ý tưởng thực sự sáng tạo. Và nhắc lại, cái này không nhất thiết phải về các ứng dụng. Bạn có thể động não về mọi thứ. Có thể bạn muốn động não ý tưởng cho một kỳ nghỉ, hoặc động não xem bạn sẽ nghỉ hưu trong 10 năm nữa như thế nào, hoặc động não, bạn biết đấy, bạn nên làm gì với cuộc đời mình hay làm thế nào để sửa chữa những rắc rối trong cuộc sống của bạn. Ý tôi là, cái này có thể dùng cho bất cứ việc gì. Thật là tuyệt vời, nhưng, được rồi, vậy chúng ta sẽ làm gì đây? Mũ trắng, vậy, 6 chiếc mũ, sẽ có 6 chiếc mũ với màu sắc khác nhau. Vậy, chiếc mũ đầu tiên là mũ trắng. Những yếu tố thực tế nào có thể làm cho ứng dụng danh sách việc cần làm của bạn trở nên thú vị hơn, xét từ góc độ dữ liệu kỹ thuật? Vậy, hãy nghĩ xem, nó có thể theo dõi loại dữ liệu nào, những số liệu, thông tin nào mà nó có thể thu thập, trong khi hầu hết các ứng dụng danh sách việc cần làm khác lại bỏ qua. Tôi sẽ không bao giờ tự hỏi mình câu hỏi đó đâu. Và giờ tôi đã nghĩ, wow, trước đây tôi chỉ nghĩ đến một ứng dụng danh sách việc cần làm đơn giản, nhưng từ góc nhìn của mũ trắng này, nó khiến tôi phải suy nghĩ về một số khía cạnh thực sự thú vị của một ứng dụng danh sách việc cần làm. Vậy nhắc lại, không có câu trả lời đúng hay sai và tôi cũng không biết liệu mình có đưa ra được điều gì thú vị hay không. Đây không phải là sản phẩm thực tế mà chúng ta sẽ tạo ra. Chúng ta chỉ là đang đưa ra các ý tưởng thôi. Khi chúng ta nhận được báo cáo vào cuối quá trình này, nó sẽ giúp chúng ta chắt lọc những gì thú vị để rồi làm việc với tác nhân tiếp theo. Tôi nghĩ nó có thể theo dõi xem mất bao nhiêu thời gian từ khi người dùng nhập một công việc cho đến khi họ đánh dấu hoàn thành. Ngoài ra, sẽ rất thú vị nếu đối chiếu độ dài hay quy mô của các công việc với độ phức tạp của chúng và điều đó ảnh hưởng như thế nào đến việc các công việc được hoàn thành nhanh đến mức nào. Nhân tiện, tôi thích dùng Super Whisper hoặc Whisper Flow hay một trong nhiều ứng dụng chuyển giọng nói thành văn bản khác. Vậy, tôi chỉ cần nói, có, thôi. Và một điều hay khi làm việc với Cloud Code trong IDE là khi bạn làm việc qua từng phần của bất kỳ tài liệu nào, nó sẽ bắt đầu tự động tạo tài liệu cho bạn. Vậy bạn không phải lo lắng về việc bị mất nếu bạn chẳng may mất cuộc trò chuyện, ví dụ vậy. Tôi biết đôi khi có cảm giác lo lắng khi làm việc với các tác nhân web là bạn có thể bị mất dữ liệu và khó lấy ra toàn bộ tài liệu, nhưng ở đây bạn đang xây dựng tài liệu dần dần ngay trong quá trình làm việc. Và giờ chúng ta đã có các phiên động não của mình ở đây rồi. Chưa cần lo lắng về nội dung bên trong vội, chúng ta cứ tiếp tục thôi. Vậy giờ chúng ta đã sang chiếc mũ thứ hai. Đây là mũ vàng, những lợi ích lạc quan. Vậy nhìn này các bạn, điều này sẽ mất quá nhiều thời gian để thực hiện hết tất cả các buổi động não. Vậy tôi sẽ đi qua cả 3 kỹ thuật động não. Được rồi, và nhìn này, phiên động não của chúng ta đã hoàn tất. Chúng ta đã hoàn thành cả 3 bài tập. Bây giờ hãy xem tài liệu mà nó đã tạo ra. Vậy chúng ta sẽ mở bản xem trước. Cái này thực sự sẽ cung cấp cho chúng ta đầu ra và lưu giữ hồ sơ về buổi động não mà chúng ta đã thực hiện. Vậy đầu tiên chúng ta đã thực hiện kỹ thuật 6 chiếc mũ tư duy. Những mối lo ngại quan trọng, các giải pháp thay thế sáng tạo, và chúng ta đã tìm thấy một số những cái hay ho trong đó. Và sau đó chúng ta đi vào kiểm soát quy trình. Điều đó thực sự khiến tôi suy nghĩ về rất nhiều điều thú vị khác nhau. Điều này đã dẫn đến rất nhiều điều khác. Sau đó chúng ta thực hiện 5W, 5W rất thú vị. Why, đầu tiên là, tại sao mối tương quan giữa độ phức tạp và thời gian hoàn thành lại có giá trị? Và rồi tôi đã đưa ra câu trả lời. Câu trả lời là vì mọi người luôn đánh giá thấp thời gian mà các tác vụ phức tạp cần. Và cách 5W hoạt động là nó sẽ hỏi, ok, vậy tại sao lại như vậy? Và rồi tôi đưa ra câu trả lời, và rồi nó sẽ hỏi, vậy tại sao lại như vậy? Tại sao lại thế? Đó là một cách để thực sự đào sâu một cách hơi khó chịu, nhưng cũng khá vui khi làm với AI. Rồi chúng ta đến với kỹ thuật 3 là đóng vai. Đây là một trong những cái tôi thích nhất bởi vì AI sẽ tự động tạo ra một kịch bản đóng vai và bạn không bao giờ biết nó sẽ đưa ra cho bạn điều gì. Ở đây tôi đã nghĩ ra, người làm tự do quá tải. Ngữ cảnh là, bạn đang phải quản lý 12 khách hàng, 47 công việc đang chờ. Bạn có một ứng dụng to-do hiện có, thậm chí nhiều ứng dụng làm mọi thứ tệ hơn. Vậy làm thế nào để chúng ta phân loại thông tin một cách thông minh? Hãy cho tôi biết điều gì thực sự cần làm hôm nay so với điều mà tôi nghĩ cần làm, cân bằng khối lượng công việc của khách hàng, bảng điều khiển trực quan hiển thị phân bổ nhiệm vụ giữa các khách hàng để ngăn chặn việc ôm đồm quá nhiều. Hãy hình dung dự án mà bạn thực sự muốn tung ra thị trường và điều mà tác nhân động não này có thể làm cho bạn. Cái này là đẳng cấp tiếp theo rồi. Ok, và rồi nó đưa ra thêm vì tôi muốn động não nhiều hơn. Vì vậy, chúng ta không chỉ bắt đầu với người làm tự do quá tải. Chúng ta đã nói về học sinh cầu toàn và họ sẽ nhận được gì từ một ứng dụng to-do, trợ lý điều hành, người sáng tạo mắc ADHD. Tôi thậm chí có thể không nghĩ ra tất cả những đối tượng người dùng đó. Nhà phân tích Mary đã giúp tôi nghĩ ra các kịch bản đóng vai khác nhau này và chúng tôi đã trao đổi qua lại. Sau đó nó đưa ra một bản tóm tắt điều hành vì ok, vậy rất tuyệt, chúng ta đã làm tất cả những điều đó nhưng chúng ta sẽ không dùng tất
cả những điều đó đúng không? Sau đó chúng ta đã nói về điều gì là quan trọng đối với tôi và tôi đã đưa ra một số góc nhìn chính và chúng ta đã cùng nhau đưa ra một số góc nhìn chính này, chuyển đổi từ quản lý tác vụ sang thông minh hành vi, ứng dụng to-do đơn giản của bạn trở thành một phòng thí nghiệm nghiên cứu năng suất cá nhân giúp người dùng hiểu các mô hình làm việc thực tế của họ so với những giả định của họ. Hãy nói cho tôi biết điều đó không mạnh mẽ đi. Và đó lại một lần nữa chỉ từ việc, hãy động não về một ứng dụng to-do, và đây là những gì chúng ta đã cùng nhau nghĩ ra. Và bây giờ, điều thực sự thú vị là nó chia nhỏ thành, chúng ta có thể làm gì ngay bây giờ, chúng ta có thể muốn nghiên cứu và làm gì trong tương lai, và sau đó là những moonshot, hay chỉ là những điều sáng tạo đầy tham vọng mà chúng ta muốn làm sau này. Và một lần nữa, điều này có thể áp dụng cho bất kỳ khía cạnh nào trong cuộc sống của bạn. Vì vậy, hãy dùng nó trong cuộc sống cá nhân, dùng nó cho công việc. Bây giờ bạn có thể thấy phương pháp BMAT mạnh mẽ đến mức nào và bạn thậm chí không cần phải ở trên web. Chúng ta đang làm tất cả điều này với Cloud Code, và trên thực tế, đây chỉ là trên mô hình rẻ nhất của Cloud Code. Nếu tôi gõ model, bạn có thể thấy rằng tôi chỉ đang dùng Sonnet. Tôi không dùng Opus và tôi không dùng mặc định. Tôi chỉ giữ nó ở Sonnet thôi. Dần dần, bạn sẽ biết nên dùng mô hình nào. Đó là một kiểu trực giác mà bạn sẽ phát triển được. Và tin tôi đi, ngay cả khi bạn không tự coi mình là một nhà phát triển giỏi hoặc bạn là người mới làm quen với điều này, bạn sẽ nắm bắt được thôi. Bạn sẽ hiểu, sẽ rất trực quan để biết nên dùng mô hình nào. Vì vậy, tôi khuyên bạn nên giữ nó ở Sonnet cho hầu hết các tác vụ để bạn có thể học. Chúng ta đã hoàn thành việc này. Chúng ta đã lưu mọi thứ vào một tài liệu. Đây là điều quan trọng nhất với quy trình làm việc trong Cloud Code hoặc bất kỳ IDE hỗ trợ tác nhân AI nào mà bạn đang dùng. Chúng ta sẽ bắt đầu một tác vụ mới với cùng một tác nhân hoặc một tác nhân mới. Vậy chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ dừng, xóa ngữ cảnh hoặc nếu bạn không muốn xóa ngữ cảnh và muốn giữ lịch sử cuộc trò chuyện đó cho sau này, chúng ta chỉ cần đóng cửa sổ, mở một cái mới, và khởi động lại Cloud. Bây giờ, bạn có thể không biết điều này nếu bạn chưa từng dùng Cloud trước đây. Giả sử chúng ta đóng cái này và rồi chúng ta nhận ra, chúng ta chưa xong cuộc trò chuyện mà chúng ta vừa ở trong đó. Nếu bạn gõ dấu gạch chéo, và chỉ cần nhấn mũi tên lên một vài lần hoặc gõ rest, bây giờ bạn có thể thấy cuộc trò chuyện mà chúng ta đã có trước đây. Vì vậy, nếu bạn đã có nhiều cuộc trò chuyện, bạn sẽ thấy một danh sách ở đây. Hiện tại chỉ có một, nếu bạn tô sáng một cái màu xanh trong chủ đề này, nếu chủ đề của bạn, nó có thể là một màu khác. Và bây giờ chúng ta đã quay lại cuộc trò chuyện mà chúng ta đã ở trong đó. Đó là cách bạn quay lại một cuộc trò chuyện trước đó. Nhưng chúng ta muốn bắt đầu một cuộc trò chuyện mới. Vì vậy, một lần nữa, tôi sẽ chỉ đóng cái đó. Tôi có thể đã dùng nhưng tôi muốn giữ lại lịch sử. Vì vậy, tôi sẽ chỉ chạy Cloud lần nữa, và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu một cuộc trò chuyện mới. Bây giờ, chúng ta vẫn sẽ nói chuyện với nhà phân tích trong trường hợp này. Và bây giờ tôi muốn cho bạn thấy cách nói chuyện với nhà phân tích để làm điều cơ bản và quan trọng nhất từ nhà phân tích mà bạn thực sự muốn có là bản tóm tắt dự án. Nhân tiện, tác nhân nhà phân tích là một điều hoàn toàn tùy chọn. Bạn không bắt buộc phải động não. Bạn không bắt buộc phải tạo bản tóm tắt dự án. Đó là điều mà bạn có thể làm. Một lần nữa, nó thực sự phụ thuộc vào độ phức tạp của dự án và bạn đã biết được bao nhiêu. Nếu chúng ta chỉ làm một ứng dụng to-do đơn giản nhất, tôi sẽ đi thẳng đến PM, quản lý sản phẩm, tạo một PRD cho một ứng dụng to-do đơn giản. Bạn có thể đi thẳng từ PRD với các epic và story của nó trực tiếp đến khâu phát triển. Tôi sẽ cho thấy tất cả những điều đó trong hướng dẫn chi tiết từ A đến Z, nhưng bây giờ tôi chỉ muốn tiếp tục cho bạn thấy con đường cơ bản này của việc dùng Cloud Code. Vì vậy, chúng ta sẽ chọn số 2 bây giờ, và điều này bây giờ sẽ giúp chúng ta tạo một bản tóm tắt dự án. Và bạn sẽ thấy ngay tại đó nó đã tải các phương pháp khơi gợi thông tin. Đó là một trong những điều tuyệt vời khác được tích hợp vào phương pháp BMAT. Phương pháp BMAT được xây dựng từ các mẫu XAML có hai thứ. Về cơ bản, đó là dàn ý của loại tài liệu, nhưng quan trọng hơn, và đây là điều làm cho nó, tôi nghĩ, mạnh mẽ hơn bất kỳ phương pháp nào tôi từng thấy cho đến nay, nhưng những người khác cũng đang bắt đầu nắm bắt được những ý tưởng này. Được nhúng vào trong mẫu là các hướng dẫn cho LLM và cách nó nên làm việc với bạn. Bởi vì như tôi đã nói một chút trước đó, vẻ đẹp của phương pháp BMAT không phải là bạn yêu cầu nó một cái gì đó và nó đưa ra toàn bộ một tài liệu, mà là nó thực sự làm việc qua lại với bạn để cùng nhau đưa ra điều tốt nhất có thể. Vì vậy, đầu tiên nó hỏi, chúng ta đã có bất kỳ kết quả động não hiện có nào chưa? Nghiên cứu thị trường, đôi khi tốt nhất là tìm hiểu trên thị trường, xem có gì ngoài kia, và xây dựng phiên bản của riêng bạn, có thể với nét riêng của bạn. Thị trường ngoài kia rất rộng lớn, vì vậy, đừng cảm thấy như bạn luôn phải là người đầu tiên đưa bất kỳ sản phẩm nào ra thị trường. Vậy nên, có thể bạn muốn nghiên cứu thị trường để xem có gì mới hoặc phân tích đối thủ cạnh tranh để biết đối thủ đang làm gì khác biệt. Nhưng điều chúng ta sẽ làm là lấy các ý tưởng động não của mình. Chúng ta sẽ đưa chúng vào đây và nói rằng đây là kết quả buổi động não của chúng ta. Chúng ta có thể dùng nó để khởi động công việc của mình ở chế độ tương tác để tạo bản tóm tắt dự án. Nhân tiện, bạn không cần dùng những từ ngữ chính xác này đâu. Vậy nên, bạn không cần phải ghi nhớ từng từ một.
Hãy nói chuyện với nó như thể bạn đang nói chuyện với chuyên viên phân tích nghiệp vụ của mình vậy. Giờ thì, điều này sẽ khởi động mọi thứ. Một điều hay ở đây nữa là chúng ta đã bắt đầu một cuộc trò chuyện mới, nhưng bạn thấy đấy, vì chúng ta đã lưu nó vào một tài liệu, tôi có thể sử dụng một ngữ cảnh hoàn toàn mới. Nó không bị lẫn lộn, nó chỉ có kết quả từ buổi động não, và cứ như vậy, nó giúp mọi thứ tinh gọn. Và bây giờ nó sẽ hỏi chúng ta một vài câu hỏi. Nó sẽ lấy thông tin từ buổi động não của chúng ta và có thể giúp chúng ta hoàn thành PRD nhanh hơn bình thường một chút, bởi vì bạn có thể thấy ở đây, ví dụ, nó đã biết phần tóm tắt tổng quan là gì vì chúng ta đã nói với nó khi đang làm bản tóm tắt. Tôi sẽ chỉ trình bày phần đầu tiên này thôi, và sau đó tôi sẽ hoàn thành tài liệu rồi chúng ta sẽ chuyển sang phần PM. Điều bạn có thể thấy là sau khi bạn hoàn thành phần tóm tắt tổng quan, đây chỉ là một phần của bản tóm tắt tổng thể mà thôi. Nó đã tự tìm ra một số thứ từ buổi động não trước đây của chúng ta. Chúng ta có thể sửa nó hoặc yêu cầu nó thay đổi mọi thứ. Vì vậy, bạn sẽ muốn đọc và tất nhiên là làm việc với nó. Nhưng ở cuối mỗi phần, bạn sẽ có nhiều tùy chọn. Đây được gọi là các kỹ thuật khơi gợi nâng cao. Dù bạn đang làm việc với PM, kiến trúc sư hay chuyên viên phân tích nghiệp vụ ở đây, mỗi phần của một tài liệu, hầu hết chúng sẽ hỏi bạn các kỹ thuật khơi gợi nâng cao khác nhau liên quan đến tài liệu bạn đang làm. Giờ đây, không như động não nơi nó hỏi bạn, người dùng, các câu hỏi, đây là nơi một khía cạnh mạnh mẽ khác của phương pháp BMAT phát huy tác dụng, và tôi chưa nói nhiều về điều này trước đây, nên điều này rất quan trọng, nhưng đây là nơi bạn thúc đẩy LLM làm tốt hơn. Khi bạn nói chuyện với bất kỳ LLM nào, dù bạn có đang dùng phương pháp BMAT hay không, hay bạn chỉ dùng ChatGPT, nếu bạn hình dung một đường cong hình chuông, bạn biết đấy, bạn đang nhận được phần trung bình của toàn bộ kho thông tin trong LLM. Nó đang đưa ra phản hồi trung bình. Nó, bạn biết đấy, không nhất thiết phải tuyệt vời. Nó cũng không nhất thiết phải tệ. Kỹ thuật khơi gợi nâng cao là cơ hội để bạn thực sự thúc đẩy tác nhân và nói, làm tốt hơn đi. Hãy đảm bảo rằng bạn đã thử nghiệm kỹ lưỡng điều này và đang đưa ra cho tôi kết quả tốt nhất có thể. Thách thức phạm vi, chúng ta có thể buộc nó phải động não. Vì vậy, giống như việc nó yêu cầu chúng ta động não, giờ đây chúng ta có thể đẩy ngược yêu cầu đó lại cho LLM và bắt nó động não các ý tưởng khác nhau. Thực tế thì có nhiều kỹ thuật khơi gợi nâng cao hơn nữa. Một lần nữa, để không làm bạn choáng ngợp, nó chỉ đưa ra một vài trong số đó. Hãy làm số 4 và số 5, và nhân tiện, trong khi chúng ta chờ đợi, hãy để ý rằng nó đã bắt đầu bản tóm tắt của chúng ta rồi. Đây là bản tóm tắt dự án của chúng ta. Vì vậy, một lần nữa, cái hay của việc làm điều này trong IDE với Cloud Code là chúng ta đang tạo ra các tài liệu ngay trong quá trình làm việc. Nhưng trước tiên, nó đã thực hiện kiểm tra các giả định then chốt. Vì vậy, về cơ bản, nhân tiện, đây chỉ là một điều tuyệt vời khác nên làm với bất kỳ ý tưởng sản phẩm nào bạn có. Và tôi rất thích việc LLM đã nghĩ đến điều này. Hãy xem xét tất cả các ý tưởng sản phẩm của bạn và thực sự thử nghiệm kỹ lưỡng chúng, đảm bảo rằng chúng có ý nghĩa, đặc biệt nếu bạn muốn xây dựng MVP trước để đưa sản phẩm ra thị trường. Và sau đó chúng ta cũng đã khám phá các phương pháp giải pháp thay thế. Vậy nên ở cuối cùng, nó tổng hợp mọi thứ và đưa ra một số khuyến nghị dựa trên những gì nó đã tự xử lý. Chắc chắn rồi, đây chỉ là một bản demo. Vì vậy, chúng ta sẽ áp dụng tất cả, cập nhật phần này, và sau đó chúng ta sẽ chuyển sang phần tiếp theo của bản tóm tắt sản phẩm. Hãy nói rằng, làm ơn, hãy đăng ký kênh nếu bạn thích nội dung này nhé. Rất nhiều nội dung nữa sắp ra mắt, các bạn của tôi. Bạn biết đấy, tôi biết những video này không ra thường xuyên như tôi mong muốn vì tôi cũng liên tục làm việc để thực sự cải thiện phương pháp BMAT. Tôi không ở đây chỉ để thổi phồng những điều mới, sản phẩm mới, hay, bạn biết đấy, thậm chí nói với bạn rằng tôi đang dùng cái này, nhưng tôi muốn có thể sử dụng diễn đàn hoặc nền tảng này để chia sẻ những thay đổi với các bạn. Hơn nữa, tôi đã dành rất nhiều thời gian thực sự làm việc về nó. Nhưng hãy đăng ký kênh, nhấn chuông thông báo để bạn biết khi nào video tiếp theo ra mắt vì đôi khi nó hơi thất thường. Và hãy tham gia cùng chúng tôi trên Discord. Tôi sẽ hoàn thành phần này. Chúng ta sẽ xem toàn bộ bản tóm tắt sản phẩm khi nó xong, và sau đó chúng ta sẽ chuyển sang Product Manager. Được rồi, vậy, tôi sẽ đẩy nhanh tốc độ một chút ở đây. Chúng ta đã xong phần tóm tắt, chúng ta đã xem qua toàn bộ, bản tóm tắt giờ đã sẵn sàng để chuyển giao cho PM. Vì vậy, trước khi làm điều đó, tôi chỉ muốn giới thiệu đây là bản tóm tắt sản phẩm của chúng ta. Vì chúng ta đang ở trong Cloud Code chứ không phải trên web, nó sẽ liên tục cập nhật tài liệu cho chúng ta. Chúng ta có phần tóm tắt tổng quan, tuyên bố vấn đề, các vấn đề, lý do chúng ta làm điều này, giải pháp đề xuất là gì, người dùng mục tiêu. Vậy nên điều này nói về nhân khẩu học, ai mà chúng ta mong đợi sẽ sử dụng nó. Tại sao họ lại dùng nó? Mỗi người sẽ sử dụng nó khác nhau như thế nào? Và tại sao nó lại có giá trị với họ? Điều này rất quan trọng. Nếu bạn chỉ muốn đưa bất kỳ loại sản phẩm nào ra thị trường và bạn chỉ nghĩ rằng mình sẽ cốt đại khái gì đó, tung nó ra và trở thành triệu phú sau một đêm, có thể bạn sẽ thành công, nhưng bạn phải cân nhắc tất cả những điều này. Bạn phải hiểu rõ đối tượng mục tiêu mà bạn đang tìm kiếm. Vậy đó là cái hay của bản tóm tắt sản phẩm này. Nó sẽ thực sự giúp bạn hình dung ra nhiều điều đó và đảm bảo bạn đang xây dựng thứ gì đó có ý nghĩa hoặc có thể cho thấy bạn muốn thay đổi hướng một chút vì nó thực sự sẽ không đạt được điều bạn muốn.
Tại sao phải lãng phí nhiều tiền bạc, công sức và thời gian để xây dựng thứ gì đó không đi đến đâu, trong khi thay vào đó bạn có thể làm một chút nghiên cứu từ đầu, đúng không? Vậy, chúng ta đang giới thiệu toàn bộ tài liệu này. Mục đích của bản tóm tắt sản phẩm là để thực sự làm việc qua lại với nó và tạo ra tài liệu này giúp bạn hiểu được bạn sẽ xây dựng cái gì ở mức cơ bản nhất. Như mọi khi, tôi đã nói gì rồi? Ngay cả trong Cloud Code, dù chúng ta có thể tiếp tục trò chuyện với 3 tác nhân liên tiếp mà không hết ngữ cảnh, chúng ta vẫn sẽ bắt đầu một phiên mới. Vậy một lần nữa, chúng ta có thể tắt nó đi và bắt đầu một phiên Cloud mới. Lần này tôi sẽ chỉ cho bạn một cách khác, đó là chỉ cần gõ clear và điều này sẽ xóa lịch sử trò chuyện và giải phóng ngữ cảnh, về cơ bản là cùng một thứ. Bạn cũng có thể dùng compact, tôi không khuyến nghị điều đó. Và nếu bạn thấy IDE của mình hiển thị cảnh báo rằng bạn sắp bắt đầu nén compaction, điều đó có nghĩa là bạn đã trò chuyện quá lâu và có lẽ bạn muốn kết thúc những gì bạn đang làm. Có nhiều kỹ thuật khác nhau để thoát khỏi đó, nhưng bạn nói chung không muốn phụ thuộc vào tính năng nén, compaction. Nó sẽ ngẫu nhiên quên đi những điều có thể quan trọng. Vì vậy, có những kỹ thuật khác, nhưng về cơ bản, nếu bạn làm theo phương pháp của tôi và bạn chỉ cần chuyển đổi và xóa, nhưng đôi khi bạn sẽ quên và đột nhiên bạn sẽ thấy cảnh báo đó và sau đó, bạn biết đấy, bạn phải thích nghi. Nhưng hãy nói chuyện với tác nhân tiếp theo. Vậy nếu bạn không biết nên nói chuyện với tác nhân nào, một lần nữa, bạn có thể quay lại biểu đồ. Vậy chúng ta đã làm điều này rồi, đúng không? Chúng ta đã nói chuyện với chuyên viên phân tích, chúng ta đã thực hiện buổi động não tùy chọn, chúng ta không làm nghiên cứu thị trường tùy chọn hay phân tích đối thủ cạnh tranh, nhưng bạn có thể tự mình thử những cái đó. Nó tùy thuộc vào loại dự án, nhưng chúng ta đã tạo bản tóm tắt dự án của mình. Vậy giờ chúng ta sẽ nói chuyện với Product Manager, và nếu chúng ta có bản tóm tắt dự án, chúng ta sẽ đưa nó cho Product Manager. Thực tế nó sẽ hỏi chúng ta, vậy, tôi đã đề cập rằng bạn có thể có một dự án tương tự hoặc đơn giản hơn. Và nếu bạn có, hoặc bạn đã biết bạn muốn làm gì, có thể bạn thậm chí đã có bản tóm tắt sản phẩm rồi, bạn có thể chỉ cần nói chuyện với PM và nó sẽ hỏi bạn thêm câu hỏi nếu bạn không cung cấp bản tóm tắt. Nhưng nếu bạn cung cấp bản tóm tắt, nó sẽ giúp nó khởi động nhanh hơn và sẽ hoàn thành PRD nhanh hơn nhiều. Nhưng nó chỉ tùy thuộc vào những gì bạn muốn làm. Một lần nữa, nếu bạn chỉ đang làm một ứng dụng đơn giản, bạn không cần phải trải qua tất cả những điều này. Cứ đến thẳng PM, tạo PRD, thậm chí nói với nó rằng bạn muốn nó là một PRD kỹ thuật có kiến trúc tích hợp sẵn. Bạn sẽ code trong chớp mắt, vậy có nhiều luồng, quy trình làm việc và cách bạn có thể vận hành hệ thống này. Nhưng một lần nữa, hãy quay lại biểu đồ này nếu bạn không chắc. Vậy hãy quay lại Cloud Code. Vậy bây giờ một lần nữa, tôi gõ dấu gạch chéo ở đây. Chúng ta có thể chỉ cần gõ PM, điều đó sẽ đưa chúng ta đến thẳng đó. Nếu chúng ta không chắc, chúng ta cũng có thể xem qua đây và sau đó chọn nó. Product Manager về cơ bản sẽ tạo ra một PRD, tức là tài liệu yêu cầu sản phẩm. Việc xây dựng PRD là quan trọng và tôi cũng sẽ nói 3 điều quan trọng nhất với PRD này là trước hết, nó sẽ cung cấp cho chúng ta tất cả các yêu cầu chức năng và phi chức năng và các epic được tạo ra để đáp ứng tất cả những yêu cầu đó. Vậy ngay tại đó chúng ta có thể thấy mọi thứ sẽ được bao gồm trong bản dựng mà chúng ta đang lên kế hoạch ở đây. Thứ hai, nó sẽ giúp chúng ta xác định những gì nằm trong phạm vi của MVP và những gì chúng ta có thể loại bỏ để làm sau MVP. Bởi vì nếu bạn có thể làm cho ứng dụng của mình trở thành phiên bản đơn giản nhất mà vẫn đạt được mục tiêu ban đầu, điều đó có nghĩa là ít rủi ro hơn, ít đầu tư hơn vào một sản phẩm. Có thể bạn muốn đưa nó ra thị trường chỉ với một tập hợp tính năng tối thiểu để thử nghiệm nó trên thị trường. Đó là lý do bạn muốn xây dựng MVP hay sản phẩm khả dụng tối thiểu. Điều cơ bản của cốt lõi này là gì? Nhưng PM ở đây cũng sẽ ghi nhận các ý tưởng khác của bạn và nếu chúng không phải là một phần của MVP, chúng ta vẫn sẽ giữ lại những ý tưởng đó và đó sẽ là các epic sau MVP mà bạn có thể làm sau khi hoàn thành bản dựng chính. Vậy một lần nữa, điều quan trọng nhất ở đây là gì? Nó giúp chúng ta duy trì phạm vi của MVP. Nó cung cấp cho chúng ta các yêu cầu chức năng và phi chức năng cùng với các epic. Và sau đó, điều quan trọng thứ ba, nhưng thực sự là chìa khóa của toàn bộ phương pháp BMAT, là trong các epic đó, nó sẽ tạo ra các user story, nhưng cụ thể hơn, nó biết rằng chúng ta đang tạo ra những thứ này cho các tác nhân nhà phát triển rất đơn giản. Giờ đây, như tôi đã nói trong suốt quá trình với phương pháp BMAT, bạn không thể hoàn toàn không suy nghĩ, bỏ qua việc động não cá nhân và dựa vào nó 100%. Đúng không? Vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật khơi gợi nâng cao.
Chúng ta sẽ tự mình đọc thông tin và suy nghĩ một cách logic, xem trình tự các story có hợp lý không. Ví dụ, nếu bạn không thấy một story nào đó nói về việc tạo cấu trúc ban đầu và bạn biết đấy, thiết lập dự án của bạn hoặc thiết lập tài khoản của bạn hoặc bất cứ thứ gì bạn cần, bạn biết rằng có vấn đề và một điều gì đó đã bị bỏ sót, đúng không? Và thông thường đó phải là cái đầu tiên, như thiết lập dự án. Bạn biết đấy, hãy học cách nhận ra những điều đó trong quá trình làm việc. Và cũng có một số kỹ thuật khơi gợi nâng cao sẽ giúp chúng ta phát hiện ra điều đó. Vậy, hãy cùng tiếp tục. Vậy, chúng ta sẽ chỉ làm tạo PR đi. Và tôi muốn chỉ cho bạn rằng trước đây chúng ta đã dùng số thứ tự. Chúng ta cũng có thể chỉ cần nói, dấu sao, và chúng ta thực sự có thể chỉ cần nhập tên lệnh cũng được hoặc bạn thậm chí có thể nói ra. Hãy để ý rằng có có hai loại PRD khác nhau ở đây. Có PRD thông thường và sau đó là PRD cho dự án Brownfield. Brownfield là một thuật ngữ bạn sẽ nghe thấy và bạn cũng sẽ nghe Greenfield. Và tôi nhận ra một số người không biết điều đó có nghĩa là gì. Vì vậy tôi muốn giải thích nó và nó rất đơn giản. Greenfield có nghĩa là bạn đang nhìn ra một đồng cỏ xanh sạch. Tất cả đều rộng mở, rất lý tưởng, không gian là vô hạn. Việc xây dựng nền tảng ban đầu sẽ rất dễ dàng, chẳng có gì cản trở cả. A brownfield is where all the shit is flowed. It's a cesspool. Maybe it's an existing application that's existed for months or years, or it was developed by other people. Một dự án, brownfield, dự án trên nền tảng có sẵn, là nơi mà mọi vấn đề đã tích tụ. Nó giống như một cái hố rác vậy. Có thể đó là một ứng dụng hiện có đã tồn tại nhiều tháng hoặc nhiều năm, hoặc do người khác phát triển. Có thể bạn hiểu về nó, có thể nó có rất nhiều vấn đề. Nếu bạn làm việc với một dự án như vậy, bạn sẽ muốn đi theo lộ trình tạo dự án Brownfield. Lộ trình này sẽ có thêm vài bước nữa để cung cấp ngữ cảnh về ứng dụng hiện có mà bạn. Here you go, buddy. There is a lot of overlap between the product brief and some of the sections of the PRD. Có thể đang làm việc. Số ai, chúng ta sẽ làm một PRD, tài liệu yêu cầu sản phẩm, thông thường. Bây giờ, PM, quản lý sản phẩm, hỏi chúng ta, ok, chúng ta có bản tóm tắt sản phẩm để tạo PRD không? Vậy thì, điều này sẽ giúp chúng ta bắt đầu tạo PRD. Nếu bạn bắt đầu từ đây, bạn sẽ nói không và sẽ bắt đầu đặt câu hỏi cho nó, hoặc bạn có thể quay lại và làm. Nhưng chúng ta sẽ chỉ kéo nó vào vì chúng ta đã có bản tóm tắt. Và chúng ta sẽ nói, đây rồi, bạn ơi, có rất nhiều điểm trùng lặp giữa bản tóm tắt sản phẩm và một số phần của PRD, nhưng nó thực sự sẽ dịch từ ngôn ngữ của bản tóm tắt sản phẩm thành các yêu cầu chức năng và phi chức năng. Cùng một vài chi tiết khác mà chúng ta cần. Ok, vậy, hãy xem chúng ta có gì ở đây. Nó đã cho chúng ta một số mục tiêu, tức là nó hiểu chúng ta đang cố gắng xây dựng gì, tại sao chúng ta xây dựng nó. Chúng ta có lý do chi tiết ở đây. Các đánh đổi đã thực hiện, các giả định chính và các lĩnh vực cần chú ý, chúng ta có tùy chọn để thực hiện gợi mở nâng cao. Nhân tiện, tôi rất thích điều này. Giống như trước đây, khi chúng ta tạo tài liệu, chúng ta sẽ Agile team perspective shift. This will take your different agents and have them all look at it from a different perspective. Tạo từng phần của tài liệu một. Vì vậy, nó sẽ luôn có quyền truy cập vào tất cả những gì nó đã làm. Nó sẽ duy trì một cái nhìn tổng thể mạch lạc về tài liệu chúng ta đang xây dựng và nó sẽ self-consistency validations. The re-woo, which is reasoning without observation. I love that, re-woo. Persona pattern hybrid, emergent collaborative discovery. Xây dựng từng phần một. Tuyệt vời, tôi thích điều này. Bây giờ chúng ta đang làm phần 2. Chúng ta đã chuyển sang phần tiếp theo. Vậy đây là các yêu cầu. Nó sẽ cung cấp cho chúng ta các yêu cầu chức năng và phi chức năng. From Google and Anthropic, but I've also studied multiple prompting competitions. Hãy dành thời gian đọc kỹ phần này. Một lần nữa, làm đúng điều này là quan trọng.
Và bạn thực sự muốn xem xét liệu có một yêu cầu chức năng nào ở đây mà bạn cần hoặc không cần không? Tôi muốn cho bạn thấy kỹ thuật gợi mở nâng cao yêu thích tuyệt đối của tôi để sử dụng ở đây. Hãy xem liệu nó có đề xuất không. Nhưng tôi muốn cho bạn thấy cách bạn có thể thực sự tìm thấy những kỹ thuật gợi mở nâng cao khác có sẵn cho phương pháp BMAT. And then it imagines that we've built the application and that we're, I don't know, sometimes it does 6 months out, sometimes it does a couple of years out. And it's an analysis where the LLM does this Nhưng bạn conversation có with thể làm itself, là, bạn có thể vào reflecting on mục a dữ board liệu. meeting or something Chúng else, ta where sẽ it vào could be mục like, dữ liệu và đây là if các phương only pháp we gợi would have mở. done this, Chúng something ta would có thể have thấy happened. chúng ở đây. So let's see what Vậy it did có, here. giải thích lý do. Imagine it's 6 months from now. The MVP is launched. You're looking back at these requirements. What if only statement might you be making? If only we had. If only we had included basic team sharing features from the Phê start. bình và tinh chỉnh, Non-functional phân tích requirement luồng logic, one đánh might be giá sự phù hợp unrealistic với for mục a tiêu tổng bootstrap thể, budget xác and định single rủi ro developer. tiềm ẩn, phản What biện if từ we góc had độ phê phán, promised cây tư duy, cross-device phân tích sync sâu, and nhìn lại MVP? mới thấy rõ. Functional requirement 7 adds significant technical complexity. What if we started with single device and added sync in phase 2? So what's going on here? This is actually helping you figure out how to cut scope out of your Động não MVP. giá như, thay đổi góc nhìn của nhóm Azure. Build so you can Cái actually này get sẽ lấy something các to tác nhân khác market, nhau của bạn get và it cho tất tested, cả họ and nhìn then vào layer nó those từ một góc features độ in khác. later. This Rất is thú the vị. real agile way of product development. Super powerful. So I'm going to say apply changes and update sections, revise the requirements based on these insights. Before you do that, you can talk to it, you can question different things, you can Cuộc họp tell it các what bên you liên want to quan, keep and not phân tích keep. metaprompting. But I'm just Một going to do số kỹ number thuật one này for rất chuẩn, purposes of rất time. sáng tạo. So I'm going to Và sau finish đó this and chúng I'm ta going to có get một this số up kỹ to thuật the tiên epics and tiến mới stories, năm and then we'll continue to get there. 2025 mới There's được thêm only vào gần đây. one epic right now because I told it just CRUD. So foundation and core CRUD operation, establish the project setup. As I said, always kind of look out for that, right? We are going to have local database, so it'll do the database initialization and then Xác thực tính implement nhất all quán tự basic thân, to-do management RUE, commands. suy luận mà Add, không list, cần quan sát. delete, Tôi rất thích update. điều đó. Basic RUE CRUD. kết hợp mẫu So persona, since there's only khám one phá epic, cộng tác mới it's going nổi. to go right into the stories here. So epic, foundation, and core. You'd want to read this. And as always, read the stories and acceptance criteria and think, does it make sense? Is there something being called out that actually relies on Đội đỏ something đối đầu later? đội xanh, This is giải great. đấu This is đổi how mới, Agile thử actually thách works phòng in thoát story hiểm, breakdown tiếp tục is và không hành each động piece gì of thêm. functionality can kind Tôi of muốn be nói its với own bạn, tôi standalone đã nghiên story. cứu rất nhiều Can về we cách list thực and sự search áp for dụng the kỹ thuật to-dos? PROM và tận dụng Can tối we đa mark các a to-do LLM. done? Delete a to-do, update a to-do. You can also ask it questions if you don't see the one you want here and you don't want to look. So I'm going to tell it deep, deep think, Và đây là một số kỹ please, thuật that tốt the nhất order mà and tôi tìm thấy granularity từ of the Google stories và actually makes Anthropic. sense. Nhưng The tôi cũng đã sequencing nghiên must cứu be nhiều cuộc perfect thi with PROM no nơi các story chuyên gia PROM dependent chỉ on đơn a thuần là later cạnh story. tranh, It's và checking to tôi make thấy sure rất that they nhiều all người follow trong the số họ correct sử dụng. progression. You're absolutely right. Let's deeply analyze the story, sequencing and granularity. Is there are significant dependency issues in the current approach? So do Một we số accept kỹ it? thuật We'll rất hay say này, yes. So và một does the số thì cực sequencing kỳ now thú make vị. sense? So Vậy, let's say hãy yes. chọn một kỹ thuật độc đáo All nhé. right, so Tôi thích kỹ thuật looks What like If, Claude. If No, Only, thanks. We have Hindsight 7 is stories in perfect 2020, giá sequential như, order. nhìn lại Do we mới thấy believe rõ. that? Well, don't Vậy check điều your tôi brain sẽ at the làm door. Let's close that though, because we're done talking to the PM for now. But you do want to, go through your doc. Imagine this is a Tôi sẽ chỉ big, chọn cái này ambitious ở đây. project with multiple Đây là epics. một điều khác You bạn có really thể just làm. want to Cuối cùng accept tất some cả những cái slop này sẽ có trong menu cùng and một lúc. move on and start Đóng cái developing? này lại Maybe. bây giờ. Cái này But I xem would xét suggest tất cả các taking yêu cầu time chức năng và and phi really chức năng của understand and bạn. try to learn from this. Ask the LLM questions. The LLM is not going to always tell you to do this. The Và sau reason we đó have nó tưởng agents tượng and rằng chúng ta đã personas xây dựng ứng is dụng và because rằng it's chúng ta tôi to không help biết. you Đôi also khi have nó a làm sau mental 6 model. tháng, Not đôi khi only là does it vài help năm the và đó là agents một phân tích perform mà better LLM tự and đối keep thoại với chính nó. focused on their domain expertise and, tailoring responses to that persona that they're interacting. But it's also for Để you suy nghĩ về một cuộc họp hội đồng quản trị hoặc điều gì đó khác mà mọi người nói, giá như chúng ta đã làm điều này thì mọi chuyện đã khác. Vậy hãy xem nó đã làm gì ở đây. Tưởng tượng 6 tháng nữa, MVP đã ra mắt. Bạn đã nhìn lại các yêu cầu này. Bạn có thể đưa ra tuyên bố, giá như, nào. Giá như chúng ta đã bao gồm các tính năng chia sẻ cơ bản cho nhóm ngay từ đầu. Yêu cầu phi chức năng 1 có thể. Okay, you can Google it, it'll give you a definition. But you can also just ask, why are you using a database for a to-do app?
Không thực tế với ngân sách khởi nghiệp eo hẹp và một nhà phát triển duy nhất. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta không hứa hẹn đồng bộ hóa đa thiết bị trong MVP? Yêu cầu chức năng 7 làm tăng đáng kể độ phức tạp kỹ thuật. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta bắt đầu? Với một thiết bị và thêm tính năng đồng bộ hóa ở giai đoạn 2. Vậy chuyện gì đang xảy ra ở đây? Điều này thực sự giúp bạn tìm cách cắt giảm phạm vi khỏi MVP của mình. Giữ cho nó là một bản dựng tinh gọn. I would probably try to just go from PRD to stories. There is a workflow that supports that, but I want to show you basically how the architect works. So same thing, it'll either show you Để bạn thực sự có thể đưa sản phẩm ra thị trường, được thử nghiệm và sau đó thêm dần các tính năng đó vào sau. Đây là cách phát triển sản phẩm Azure thực sự, cực kỳ mạnh mẽ. Vậy tôi sẽ nói, áp dụng thay đổi và cập nhật các phần. Maybe as a mono repo, which means all the code is in one project, such as Next.js, or maybe it is two separate repos and two separate. Sửa đổi các yêu cầu dựa trên những hiểu biết này. Trước khi bạn làm điều đó, bạn có thể nói chuyện với nó. Bạn có thể đặt câu hỏi về những điều khác nhau. Next.js with Supabase and Shadcyan and Tailwind. If you're doing that, bạn có thể nói cho nó biết bạn muốn giữ gì và không giữ gì, nhưng tôi sẽ chỉ làm số 1 vì lý do thời gian. Vậy, tôi sẽ hoàn thành phần này và đưa nó lên phần Epic và User Stories rồi chúng ta sẽ cùng tiếp tục. What is in your requirements.txt if you're doing Python or your package.json if you're doing TypeScript or JavaScript? Node.js, excuse me. Create full stack architectures if you're doing front and back. Hiện tại chỉ có một Epic vì tôi chỉ nói với nó là CRUD. Vậy, nền tảng và các thao tác CRUD cốt lõi thiết lập cấu hình dự án. Như tôi đã nói, hãy luôn chú ý đến điều đó, đúng không? Chúng ta sẽ có cơ sở dữ liệu cục bộ. And then there is a create front-end architecture if you're only working on a web front-end. Maybe you're working on trên một trang web, hoặc có thể bạn đã có sẵn một REST API phía backend và chỉ muốn xây dựng ứng dụng React để gọi REST API đó. Đây là lúc bạn sẽ chọn tạo kiến trúc frontend. Và cuối cùng, người bạn Brownfield của chúng ta đã trở lại. Vậy nên chúng ta có thể tạo kiến trúc Brownfield. Và một lần nữa, điều này sẽ bao gồm rất nhiều nghiên cứu mà chuyên viên phân tích và PM đã thực hiện để hiểu rõ về dự án hiện tại của bạn. Đưa thông tin đó vào kiến trúc cùng với một số thách thức khi kiến trúc hóa dựa trên một dự án hiện có. Tạo kiến trúc backend của chúng ta vì chúng ta đang làm một ứng dụng to-do chỉ trong CLI. Nó chỉ chạy trên dòng lệnh với mục đích trình diễn. Vậy nên, chúng ta sẽ chọn số 2. Giờ, tôi sẽ cho bạn một mẹo khi làm việc với kiến trúc. Bất kể bạn đang dùng IDE hay hệ thống nào, bạn cũng muốn dùng mô hình tốt nhất có thể. Tôi đang chỉ cho bạn thấy điều này có thể thực hiện được với phiên bản Cloud Code $20, nhưng tôi khuyên bạn, đặc biệt với kiến trúc phức tạp hơn, hãy dùng Opus hoặc bất kỳ mô hình mạnh mẽ nào bạn có vì bạn có thể nhận được kết quả tốt hơn. Hoặc bạn có thể làm điều này trên web với Web Gemini. Tiết kiệm tài nguyên của bạn, sau đó mới vào IDE sau khi có kiến trúc. Nhưng tôi thực sự thích làm kiến trúc ở đây vì như bạn thấy, chúng ta lại đang tạo tài liệu theo thời gian thực, từng phần một. Nó đã cung cấp cho chúng ta một biểu đồ trình tự, sequence diagram. Nó cung cấp cho chúng ta một số kiến trúc cấp cao. Bạn biết chúng ta đang làm gì với cơ sở dữ liệu, cách chúng ta xử lý lỗi và quy trình cài đặt, gỡ cài đặt toàn cầu. Chúng ta có muốn tập trung vào bất kỳ điều nào trong số này không? Chúng ta có thể phân tích các lựa chọn thay thế, thu thập ý kiến từ các bên liên quan, đánh giá rủi ro, tác động tài nguyên, tác động trải nghiệm người dùng, tính khả thi về mặt kỹ thuật. Xác thực thị trường, bạn biết đấy, hãy đọc những gì nó đưa ra và nghĩ xem liệu có bất kỳ điều nào trong số này có ý nghĩa không hoặc bạn có muốn thực hiện điều nào không. Và nếu không, hãy chuyển sang phần tiếp theo. Ngoài ra, ở phần tiếp theo, hãy đặt câu hỏi về các công nghệ mà nó đưa ra. Đảm bảo rằng nó biết các phiên bản mới nhất là gì hoặc phiên bản tốt nhất là gì. Bạn cũng có thể yêu cầu nó sử dụng web để đảm bảo rằng nó đang xem xét các công nghệ mới nhất cho mọi thứ nó chọn. Điều này sẽ tạo ra một bảng liệt kê tất cả các phiên bản và công nghệ cụ thể chúng ta đang sử dụng. Nếu bạn không có điều này và không cho nó biết công nghệ cụ thể nào, ví dụ như khung kiểm thử, testing framework, nào bạn đang dùng, thì điều sẽ xảy ra là sau này LLM của bạn khi phát triển, nó có thể sử dụng Jest chỉ vì nó thấy đã được dựng sẵn.
Sau đó nó sẽ gặp vấn đề và thay vì cố gắng khắc phục, nó có thể lén lút và cài đặt một khung kiểm thử hoàn toàn mới mà bạn không để ý. Nó sẽ thông báo, nhưng có thể bạn không chú ý đủ hoặc bạn bỏ đi rồi quay lại thì đột nhiên có một khung kiểm thử mới hoặc một gói package mới khác. Và đó là vì nó không buộc nó phải tuân thủ bất kỳ danh sách nào. Khi chúng ta tạo bảng này ở đây và tách nó ra thành một tài liệu riêng biệt, tác nhân phát triển, Dev Agent, sau này sẽ luôn biết về bộ công nghệ, Technology Stack này và sẽ không đi chệch khỏi nó. Đây là một kỹ thuật rất mạnh mẽ để đảm bảo tất cả các tác nhân của bạn đều sử dụng các thư viện, library, gói, packages và phiên bản, version, nhất quán. Vậy nên, tôi sẽ xem xét phần còn lại của kiến trúc, nhưng hãy nhớ rằng từng phần một, bạn thực sự muốn sử dụng cách gợi ý nâng cao. Vậy để tôi cho bạn xem ngay một ví dụ nhanh, rồi như tôi đã nói, tôi sẽ chạy nhanh qua phần còn lại và chúng ta sẽ tiếp tục vào cuối. Vậy giả sử ở đây chúng ta đang làm các mô hình dữ liệu, data model. Điều này rất tuyệt vì nếu nó tạo ra các mô hình dữ liệu, có nghĩa là sau này các tác nhân sẽ luôn tuân thủ cùng một mô hình. Và giống như bộ công nghệ của chúng ta, bạn không muốn chúng tạo ra các mô hình khác nhau một cách ngẫu hứng. Nhưng giả sử vì lý do nào đó tôi không hiểu tại sao chúng ta tạo ra những cái này hoặc tôi không thích chúng. Vậy tôi sẽ chỉ hỏi một câu, và đây là một điều bạn có thể làm. Bạn không cần luôn cần dòng nhắc lệnh, prompt, ở đây để hỏi, chỉ cần đặt câu hỏi. Vậy hãy nói, giải thích cho tôi các interface bạn đã tạo, và tôi muốn giải thích tại sao mỗi cái lại tồn tại và chúng ta có bỏ lỡ cái nào không. Vậy kiến trúc sư được lập trình để giải thích rất rõ ràng và giải thích một cách dễ hiểu, phù hợp với trình độ của bạn. Tôi khuyên bạn nên nói chuyện với tất cả các tác nhân này. Ngay cả khi bạn không đang thực hiện dự án, bạn có thể tải các tác nhân này lên và trò chuyện với chúng. Hãy nói chuyện với chúng về dự án đang diễn ra của bạn. Anh ấy đã nói gì với chúng ta? Anh ấy đã nói rất nhiều. Vậy, hãy để tôi giải thích từng interface type script tôi đã tạo và phân tích xem chúng ta có bỏ lỡ cái nào không. Vậy, interface to do rõ ràng là quan trọng, nhưng tại sao nó lại tồn tại? Để đảm bảo an toàn kiểu dữ liệu, type safety. Nói cách khác, một interface cho phép chúng ta định nghĩa một đối tượng, hay nói cách khác, đây sẽ là bản thiết kế cho một đối tượng mà chúng ta sẽ tạo sau này và mọi đối tượng phải có một chuỗi nhiệm vụ, text string, trạng thái hoàn thành, completed, thời gian hoàn thành, completed s, và một ID để làm cho nó duy nhất. Vậy tại sao nó lại tồn tại? An toàn kiểu dữ liệu. Chúng ta vừa nói về việc ánh xạ cơ sở dữ liệu. Vậy điều đó thú vị đấy. Điều đó nói cho chúng ta biết là anh ấy đang thiết lập một interface ở đây mà sau này cũng sẽ ánh xạ trực tiếp tới Spline. Để chúng ta luôn đảm bảo có cùng các thuộc tính, property và trường, field trong cơ sở dữ liệu cục bộ của mình. Cơ sở dữ liệu, và nó cũng sẽ giúp chúng ta định nghĩa một hợp đồng API contract. Hợp đồng API khi trả về một to-do sẽ đảm bảo rằng mỗi to-do sẽ trả về các thuộc tính này. Vậy nếu chúng ta muốn thêm thứ gì đó khác vào các to-do của mình, bây giờ là lúc thích hợp để thêm, chứ không phải sau này khi chúng ta đang phát triển. Vậy đó lại là lý do tại sao bạn thực sự muốn chú ý và cố gắng hiểu những gì kiến trúc sư đang nói với bạn. Và nếu bạn không hiểu, hãy cứ hỏi nó. Và nếu bạn đọc cái này mà vẫn không hiểu, hãy chơi trò 5W với nó và hỏi tại sao bạn làm cái này, tại sao bạn làm cái kia, vậy thì tại sao bạn lại làm cái đó? Rồi tại sao bạn lại làm cái đó nữa? Cứ thế tiếp tục. Một lần nữa, bạn có thể học được rất nhiều chỉ bằng cách tham gia thảo luận với kiến trúc sư để thực sự bắt đầu học cách phần mềm được phát triển trong thực tế. Đó là một thứ rất mạnh mẽ. Được rồi, vậy thì, kiến trúc có vẻ như đã hoàn thành. Chúng ta đã hoàn thành phần cuối cùng. Nó đã cung cấp cho chúng ta bản tóm tắt cuối cùng và tài liệu đã được cập nhật. Hãy đảm bảo rằng mọi thứ đều có trong tài liệu. Đây là một tài liệu khá lớn. Đó là lý do tại sao chúng ta phân chia, shader, các tài liệu này, nhưng chúng ta có các tiêu chí thành công của mình. Trước khi chúng ta phân chia tài liệu, giống như với PRD, bạn thực sự muốn xem xét kỹ ở đây và đảm bảo rằng mọi thứ đều hợp lý, chẳng hạn như tiêu chuẩn mã hóa, coding standard. Trên thực tế, tiêu chuẩn mã hóa là một trong những điều quan trọng nhất vì nó sẽ được sử dụng bởi tác nhân phát triển. Cấu trúc, thư mục, bạn muốn đảm bảo rằng điều này hợp lý. Nếu bạn muốn hiển thị biểu đồ trình tự, bạn chỉ cần nhấp chuột phải trong VS Code và bạn có thể chọn mở bản xem trước, Open Preview, và sau đó bạn sẽ thấy một số bản hiển thị đẹp mắt này. Nếu bạn không có tùy chọn đó trong VS Code, Curl, WinSurf hay bất kỳ đâu bạn đang sử dụng, bạn sẽ muốn đi đến phần tiện ích mở rộng, extension, của mình, đó là biểu tượng này. Đây là các tiện ích mở rộng đã cài đặt của chúng ta. Và bạn sẽ muốn đảm bảo rằng bạn có một cái gì đó tương tự như Markdown Alinon. Tôi thích cái này, cùng với Markdown Preview Mermaid. Cái này sẽ cung cấp cho chúng ta các tài liệu Mermaid hoặc khả năng hiển thị Mermaid từ nó. Và Markdown Alinon cũng sẽ cho phép chúng ta tự động định dạng Markdown để đảm bảo đó là Markdown hợp lệ. Đây là luồng trình tự của chúng ta, đảm bảo rằng luồng này hợp lý. Đây là lược đồ cơ sở dữ liệu, database schema, của chúng ta. Một lần nữa, nếu bạn không hiểu điều gì ở đây, hãy hỏi nó.
hỏi nó tại sao tôi lại làm điều này, nhưng với tôi thì điều này hợp lý. Đây là cây mã nguồn, Sochi, mà nó sẽ tạo ra. Cái này kiểm soát nơi LLM sẽ tìm kiếm các tệp, nơi nó nên đặt chúng khi tạo. Và một lần nữa, chúng ta sẽ giúp nó đi đúng hướng. Có một cây mã nguồn là một tài liệu rất quan trọng để giữ cho LLM không bị lạc hướng. Tôi sẽ mở cái này lên và cho bạn thấy cách bạn có thể nói chuyện với tác nhân. Trong các tiêu chuẩn mã hóa, tôi thực sự muốn đảm bảo rằng tác nhân phát triển sẽ sử dụng các nhận xét, comment, theo kiểu Javadoc hoặc CSDoc tốt trên tất cả các hàm công khai, public function, các interface công khai, v.v. Vậy, vui lòng thêm điều đó vào phần thích hợp trong kiến trúc của chúng ta, dưới mục tiêu chuẩn mã hóa. Được rồi, câu đó hơi dài dòng, nhưng đó là lý do tại sao tôi thích chỉ dùng công cụ truyền giọng nói thành văn bản, vì tôi có thể vừa suy nghĩ vừa nói và thường thì LLM có thể hiểu đúng và nắm bắt được điều tôi đang nói. Nhưng điều này giờ sẽ thêm một số tiêu chuẩn tài liệu để chúng ta có tài liệu nhất quán và tốt. Giờ thì, tôi hài lòng với điều này. Giờ tôi nghĩ tài liệu này rất tuyệt và chúng ta đã xong ở đây. Vậy giờ tôi sẽ đóng Cloud Code. Tôi sẽ đóng tất cả tài liệu của chúng ta và hãy xem lại dự án của mình. Giờ chúng ta có một kiến trúc và một PRD. Hai tài liệu quan trọng mà chúng ta cần. Chúng ta không thực sự cần LLM nữa từ bây giờ trở đi. Nhìn vào các phiên động não hoặc bản tóm tắt, mọi tệp bạn giữ ở đây đều là ngữ cảnh tiềm năng mà LLM có thể chọn để tải. Bạn có thể thêm các hạn chế. Bạn có thể bảo nó không tải, nhưng đôi khi tốt hơn là thêm chúng vào một thư mục khác. Vậy, bạn có thể thêm chúng vào một tệp tham chiếu dự án, hoặc bạn có thể chỉ cần đưa chúng ra ngoài và lưu trữ, hoặc có thể bạn lưu trữ chúng trực tuyến, tùy thuộc vào cách bạn tổ chức các tài liệu đầu ra của dự án. Nhưng dù bạn làm gì, bạn cũng không muốn chúng bị kéo vào và làm ô nhiễm ngữ cảnh chung của bạn. Được rồi, vậy, chúng ta sẽ quay lại Cloud sử dụng lệnh shader. Vậy, nếu chúng ta chỉ gõ shader, chúng ta sẽ thấy có một tác vụ shader doc. Và chúng ta có muốn sử dụng MDG không? Có, chúng ta muốn dùng MDG. Vậy, được thôi. Vậy, giờ nó nói rằng tuyệt vời, lệnh MDG đã có sẵn. Nếu nó không có sẵn, nó sẽ đề xuất bạn cài đặt. Vậy, giờ tôi cần biết bạn muốn phân chia tài liệu nào. Vui lòng cung cấp đường dẫn đến tài liệu bạn muốn phân chia. Và tôi sẽ dùng lệnh MDG explode để tự động chia nó thành các tài liệu nhỏ hơn dựa trên các phần cấp 2. Vậy trước hết, chúng ta muốn làm PRD của mình. Vậy tôi sẽ chỉ kéo nó vào đó. Chỉ vậy thôi. Và thư mục mặc định nên là một thư mục có tên PRD, đúng như vậy. Và nhìn xem, nó đã xong rồi, nó nhanh như thế đấy. Giờ chúng ta có danh sách các epic của mình. Và đây là cái quan trọng nhất, Epic 1, Epic 2, Epic 3 nếu có nhiều Epic với tất cả các câu chuyện, Stories, vì đây là thứ mà Scrum Master sẽ sử dụng để xây dựng các hạng mục cho nhà phát triển của chúng ta. Vậy, điều đó thật tuyệt. Vậy giờ chúng ta có thể nói là làm kiến trúc và chúng ta sẽ chỉ kéo nó vào. Vậy như bạn thấy, việc sử dụng phương pháp BMAT trong Cloud Code cực kỳ dễ dàng. Chúng ta không phải nhảy đi nhảy lại giữa web. Nó cực kỳ mạnh mẽ và thực hiện rất tốt việc tuân theo các hướng dẫn, bất kể bạn sử dụng mô hình nào trong Cloud Code. Đây là kiến trúc của chúng ta một lần nữa chỉ trong vài giây. Và giờ đây là tài liệu rất tốt để phân chia vì hãy nhìn xem, chúng ta có các tiêu chuẩn mã hóa bao gồm tài liệu của chúng ta và một số thứ khác ở đây mà chúng ta muốn có cây cấu trúc thư mục, Sochi, kèm ví dụ. Điều này cho chúng ta thấy chính xác cấu trúc dự án sẽ trông như thế nào. Text stack, ba thứ đó rất quan trọng và tôi muốn cho các bạn biết tại sao, để các bạn hiểu điều này, dù các bạn đang dùng công cụ nào đi nữa. Nếu chúng ta vào Cloud, vì đang dùng Cloud, chúng ta sẽ xem phiên bản của Cloud. Và hãy xem Developer Agent có gì ở đây. Developer Agent có một lệnh ở đây, về cơ bản là chỉ thị nó hãy xem BMAT Core, tìm cấu hình cốt lõi, Core Config. Và đây là thứ sẽ cho Developer Agent biết nó sẽ tải những tập tin nào mỗi lần. Vậy thì, cách Developer Agent hoạt động là thế này. Tôi đã giải thích điều này trước đây nhưng tôi sẽ nói lại. Scrum Master sẽ lấy Epic và Story cấp cao. Nó sẽ đọc qua các tài liệu kiến trúc khác nhau. Nó sẽ hiểu từng story một và tạo ra một story rất chi tiết cho developer, một story cấp thấp hơn. Đây là một tập tin độc lập, chứa toàn bộ ngữ cảnh mà developer cần để xây dựng ứng dụng. Vài video trước chúng ta đã nói về kỹ thuật ngữ cảnh, Context Engineering. Đây là cốt lõi của kỹ thuật ngữ cảnh, cung cấp cho agent chính xác những gì nó cần để xây dựng phần việc nhỏ của mình trong
cả hệ thống, đúng không? Nhưng ngoài ra, không chỉ Scrum Master sẽ đưa tất cả thông tin cần thiết từ kiến trúc và các nguồn khác vào đó, developer sẽ luôn tải những tập tin mà bạn đã liệt kê trong Dev Load Only File. Nhân tiện, tôi không cần phải tự tạo tập tin này. Tập tin này được tạo ra khi cài đặt, nhưng nếu bạn muốn tùy chỉnh nó, có thể có một tập tin khác mà bạn luôn muốn đép tải, bạn có thể thêm nó vào đây. Nhưng đây, một lần nữa, là các tài liệu quan trọng của chúng ta đã được phân mảnh từ kiến trúc, các tiêu chuẩn viết code, coding standard, tech stack, và cây cấu trúc thư mục, SOCHI. Hãy dành thời gian và thực sự đi sâu vào để cập nhật những tài liệu đó nếu cần, và thay đổi chúng nếu bất kỳ điều gì trong số này thay đổi. Được rồi, chúng ta đã đi được một chặng đường dài. Nếu các bạn vẫn còn ở đây với tôi, cảm ơn vì đã kiên trì theo dõi. Nếu bạn đã xem đến đây, tôi rất muốn biết ai vẫn đang xem. Vì tôi cá là đây là một video rất dài. Mặc dù vậy, tôi hy vọng mọi người đang thấy nó hữu ích. Vậy thì, nếu bạn đã xem đến đây, hãy để lại bình luận bên dưới và cho tôi biết điều điên rồ nhất mà bạn muốn động não, brainstorm, với brainstorming. Agent, hãy cho tôi biết vài ý tưởng điên rồ nhất của bạn. Và nếu bạn thực sự dùng brainstorming agent để làm điều đó, hãy quay lại và kể cho tôi nghe một trong những ý tưởng điên rồ nhất mà bạn đã nghĩ ra, những điều mà bạn chưa bao giờ nghĩ mình sẽ có được trước đây. Tôi rất muốn nghe, có thể cũng tham gia Discord và nói về những cuộc phiêu lưu động não của bạn. Thực tế, một số người trong Discord đã nói về việc dành hàng giờ chỉ để động não và đưa ra một số ý tưởng tuyệt vời. Ý tưởng, chúng ta đã phân mảnh tài liệu của mình. Chúng ta có kiến trúc. Chúng ta có PRD. Vậy thì, điều đó thật tuyệt. Bây giờ, tôi sẽ làm một cái gì đó ở đây. Tôi sẽ tạo một thư mục mới mà tạm thời tôi sẽ gọi là... Và tôi sẽ nói huyền zip init huyền. Đặt mọi thứ vào đó, ngoại trừ kiến trúc trong các tài liệu PRD đã phân mảnh. Và bây giờ tôi sẽ thêm một tập tin huyền zip ignore huyền. Vậy thì tôi sẽ nói huyền new file, zip ignore huyền. Tôi đã thêm tập tin huyền zip ignore huyền. Vui lòng điền vào đó những thứ phổ biến nên có trong huyền zip ignore huyền và cũng bao gồm cả thư mục huyền ignore huyền trong huyền zip ignore huyền và huyền zip huyền. Huyền get ignore huyền. Những tập tin đó cũng thường nên được cloud bỏ qua để nó không làm lộn xộn ngữ cảnh. Vậy đó, chúng ta vừa điền vào huyền zip ignore huyền rất nhiều thuộc tính phổ biến. Bây giờ nếu bạn đang sử dụng một mẫu khởi đầu, Starter Template, hoặc một dự án khởi đầu, Starter Project, nó có thể sẽ thiết lập huyền zip ignore huyền cho bạn. Hoặc nếu bạn đang sử dụng một framework như Next.js, nó sẽ thiết lập điều đó cho bạn. Trong một dự án phức tạp, bạn sẽ muốn sử dụng PO tại thời điểm này. Và PO có một lệnh gọi là Rule Checklist, và nó sẽ check danh sách kiểm tra của PO. Điều đó sẽ làm gì? Nó sẽ xem xét tất cả các user story của bạn mới và nó sẽ xem xét kiến trúc, đảm bảo rằng chúng được điều chỉnh khớp với nhau. Đảm bảo rằng không có gì mới xuất hiện trong kiến trúc cần được đưa ngược lại vào các story vì có thể có điều gì đó đã thay đổi hoặc có bất kỳ lỗ hổng lớn nào. Đó là một ý tưởng rất hay để làm điều đó. Đôi khi nó sẽ tìm thấy những vấn đề, nhưng đây là một ứng dụng rất đơn giản và giống như tất cả các phương pháp BMAP, nó rất linh hoạt. Chúng ta không cần phải làm bước đó. Vậy nên, chúng ta sẽ bỏ qua và chuyển thẳng sang Scrum Master. Bây giờ, nếu bạn chưa bao giờ sử dụng Scrum Master, bạn có thể không biết nó có thể làm gì. Vì vậy, như mọi khi, tôi khuyên bạn nên gõ huyền, hép huyền nếu nó không tự động đưa ra các lệnh trợ giúp. Đôi khi nó sẽ làm vậy. Đó chỉ là bản chất của LLM đôi khi. Vậy thì, chúng ta có vài thứ ở đây. Chúng ta có thể huyền wrap huyền, tạo bản nháp, tức là tạo story tiếp theo. Chúng ta có thể chạy correct course, điều chỉnh lộ trình. Đây là một tính năng mà rất nhiều người đã yêu cầu nhưng không biết là nó tồn tại. Sao ghế của tôi cứ bị tụt xuống vậy? Huyền correct course huyền là một tính năng mà giả sử bạn đã phát triển được, chẳng hạn, một nửa số epic của mình. Bạn đang giữa dự án, giữa một story và bạn nhận ra mình đã quên điều gì đó hoặc bạn muốn thực hiện một thay đổi lớn. Hãy hoàn thành những gì bạn đang làm, sau đó nói chuyện với Scrum Master hoặc PM. Bạn có thể chọn một trong hai và chạy lệnh huyền correct course huyền này. Nó sẽ hỏi bạn một loạt câu hỏi và phân tích xem bạn đã đi được bao xa và liệu có tốt hơn không nếu bạn biết đấy, quay trở lại một giai đoạn trước đó và tạo ra các story và epic mới, hoặc có thể tạo ra các story và epic mới trong tương lai từ vị trí hiện tại của bạn. Hoặc thay đổi của bạn có thể quá quyết liệt đến mức nó chỉ đề xuất, mặc dù thường thì không nên, là bạn nên bắt đầu lại.
Nhưng nó không chỉ đưa ra những gợi ý này, nó còn sẽ giúp bạn. Nó sẽ tìm ra những epic và story nào cần được sửa đổi, thay đổi, thêm vào hoặc loại bỏ để bạn có thể thực hiện sự thay đổi hướng này, pivot, tính toán cho nó, và vẫn đạt được mục tiêu cuối cùng của bạn. Có thể điều đó có nghĩa là cập nhật kiến trúc hoặc như tôi đã nói, PRD, hoặc có thể bạn tìm thấy một API mới hoặc một thư viện mới mà bạn muốn sử dụng, vì vậy nó có thể đưa vào text. Tất cả những điều đó đều có thể xảy ra với lệnh huyền correct cost huyền. Điều đó có thể là một vị cứu tinh tùy thuộc vào tình huống. Tất nhiên, tốt nhất là tránh điều đó. Đó là lý do tại sao chúng ta phải trải qua rất nhiều bước lập kế hoạch. Điều chúng ta đang tìm kiếm ở đây, đầu tiên là, chúng ta muốn tạo bản nháp, draft, story đầu tiên. Bây giờ, nếu bạn biết story nào đến lúc cần tạo bản nháp, chỉ cần nói cho nó biết. Chúng ta biết chúng ta muốn làm epic 1, story 1. Vậy thì, điều chúng ta có thể làm là chúng ta chỉ cần nói huyền sao draft 1.1 huyền. Vậy thì, giả sử chúng ta đã đi được nửa chặng đường và đã đến lúc làm story 2.3 vì story 2.2 đã hoàn thành. Bạn chỉ cần nói với nó là hãy tạo bản nháp story tiếp theo, và nó sẽ tự tìm ra story tiếp theo là gì. Hoặc bạn có thể nói cho nó biết nên làm story nào. Điều đó sẽ làm cho quy trình trở nên hợp lý hơn một chút. Nó sẽ nhanh hơn và nó sẽ bắt đầu tạo bản nháp cho story cần thiết. Khi nó tạo bản nháp một story, nó sẽ luôn kiểm tra xem có story trước đó hay không. Nếu có, nó cũng sẽ kiểm tra xem có bất kỳ ghi chú nào trong story đó mà nó cần chuyển sang story mới không. Rất nhiều lần, những nền tảng dự án này cũng sẽ có các bước trong đó. Vì vậy, thực sự nên đọc kỹ những story này, đặc biệt là xem có bất kỳ công việc nào cần con người thực hiện hay không. Có thể bạn cần thiết lập một tài khoản hoặc bạn biết đấy, truy cập một trang web và cấp phát một số hạ tầng mà vì lý do nào đó LLM không thể thực hiện thông qua một lệnh tới dịch vụ từ xa. Có thể bạn phải lấy thẻ tín dụng ra và trả tiền cho một cái gì đó. Được rồi, vậy là xong. Hãy xem story của chúng ta và xem liệu nó có tuân theo đúng mẫu hay không. Và nó sẽ luôn đặt nó ở chế độ bản nháp, Grab Mode. Đây là thực hành story theo ISO tiêu chuẩn. Vậy thì, với tư cách là một developer, tôi muốn thiết lập cấu trúc dự án Node.js TypeScript cơ bản để tôi có một nền tảng vững chắc cho việc phát triển CLI. Tiêu chí chấp nhận, Acceptance Criteria, có nghĩa là thực sự cần những gì để nói, có, story này đã hoàn thành. Các tác vụ, tag, và các tác vụ con, subtask, sẽ nghe có vẻ khá tương tự như vậy rất nhiều lần, và điều đó là hợp lý. Bởi vì đây là các bước thực tế mà Developer Agent sẽ tuân theo từng bước để triển khai story của chúng ta. Đây là nơi Scrum Master Agent đi qua tất cả các tài liệu kiến trúc, tìm thông tin liên quan đến story và cung cấp nó ở đây. Vì chúng ta đang thiết lập dự án, Agent cần biết cấu trúc dự án của chúng ta mà kiến trúc sư đã đưa ra. Đó là lý do tại sao nó dán nó vào đây. Vì vậy Developer Agent có thông tin ngữ cảnh này và không phải tự mình tìm kiếm, làm phình to ngữ cảnh của nó. Vì vậy có những chỗ giữ chỗ, placeholder, nơi Dev Agent có thể đặt ghi chú và cũng nơi QA Agent có thể đặt ghi chú của họ. Thay đổi cái này thành đã duyệt, approve. Chúng ta đã hoàn thành với Scrum Master. Chúng ta sẽ đóng ngữ cảnh hiện tại và bắt đầu một ngữ cảnh mới. Bởi vì như mọi khi, giữa mỗi bước, mặc dù không bắt buộc, nhưng đó là một cách làm tốt hơn và nó giảm thiểu ngữ cảnh tổng thể. Được rồi, và bây giờ chúng ta đang ở chặng cuối cùng. Chúng ta có James, nhà phát triển full stack của chúng ta đã sẵn sàng. Hãy gõ huyền sao hép huyền. Bây giờ bạn chỉ cần nói James, develop a story, phát triển một story, và nó sẽ tìm story có số thứ tự cao nhất đã được duyệt hoặc đang trong quá trình thực hiện mà có thể một phiên bản trước đó của nó chưa hoàn thành. Hoặc bạn có thể chỉ cần bảo nó. Vậy thì tại sao chúng ta không chỉ bảo nó để nó không phải tự tìm kiếm? Điều đó sẽ giúp quy trình hợp lý hơn. Vì vậy chúng ta sẽ nói huyền sao develop story huyền. Chúng ta cũng có thể chỉ cần nói develop story, hoặc chúng ta cũng có thể chỉ nói số 5. Dù sao thì, tôi sẽ chỉ nhấn phím cách, và sau đó tôi sẽ kéo tập tin vào. Và bây giờ chúng ta cuối cùng cũng sẽ thấy developer của chúng ta triển khai story 1. Tôi nghĩ chúng ta hãy làm story đầu tiên và sau đó chúng ta sẽ commit. Nhưng chúng ta sẽ chỉ nói, có, để nó làm bất cứ điều gì nó muốn. Nó đang thiết lập tập tin huyền package, JSON huyền của chúng ta. Và một điều chúng ta có thể làm là khi nó thêm các gói khác nhau mà chúng ta cần, khi nó đang thực hiện các tác vụ con khác nhau. Chúng ta sẽ đảm bảo rằng điều này được điều chỉnh khớp. Nhân tiện, chúng ta có thể bật chế độ Unsafe Mode cho Cloud và nó sẽ chỉ xử lý một mạch. Nhưng hiện tại, tôi cứ để vậy. Tôi đang ngồi đây, chúng ta đang làm điều này cùng nhau. Tôi không ngại chỉ cần bảo nó, có, tiếp tục. Nếu bạn muốn mạo hiểm, bạn có thể tắt tất cả các tính năng an toàn và để Cloud tung hoành.
Và nhìn này, chúng ta gần xong rồi. Nó tự động tạo ra rất nhiều công việc cần làm nội bộ, được liên kết với các mục to-do thực tế trong User Story. Rồi chúng ta sẽ thấy nó thực sự hoàn thành. Giờ thì nó đang bắt đầu đánh dấu đã xong. Chúng ta sẽ đặt trạng thái là sẵn sàng để xem xét. Khi làm như vậy, bạn có hai lựa chọn. Cá nhân tôi khuyên nên làm cả hai, nhưng điều này còn tùy thuộc vào User Story. Nếu là một User Story đơn giản, có lẽ không cần thiết, nhưng bạn hãy tự xem xét lại. Có thể tự kiểm tra thủ công chức năng đó. Tôi sẽ lại bắt đầu một ngữ cảnh mới. Vậy nên, chúng ta sẽ thoát ra. Chúng ta sẽ gọi Cloud. Và bây giờ chúng ta sẽ sử dụng tác nhân QA, kiểm thử chất lượng. Vậy, chúng ta hãy gõ dấu sao. Hướng dẫn về Queen. Queen là tác nhân QA. Vậy, chúng ta hãy chọn mục số 1, và đưa User Story số 1 vào. Giờ thì, đây lại là một ngữ cảnh hoàn toàn mới. Vậy nên, nó sẽ xem xét User Story cùng toàn bộ mã nguồn dự án và các cập nhật khác mà nó đã thực hiện để đảm bảo rằng nó đã làm một công việc tốt. Vậy, nó sẽ thực hiện một cuộc kiểm tra sâu khá kỹ lưỡng. Đây là một trường hợp khác mà bạn có thể muốn sử dụng Opus. Thậm chí còn quan trọng hơn cả giai đoạn phát triển, vì đây là phần then chốt đảm bảo tác nhân không đi chệch hướng hay đặt các tệp vào những vị trí không hợp lý. Và nó có vẻ như nó đã tìm thấy một số vấn đề rồi. Rõ ràng đây là một User Story thiết lập rất nhỏ. Vì vậy, không có quá nhiều việc để tác nhân QA làm, nhưng nó đã tìm thấy một vài điều và đưa ra các kiểm tra tuân thủ hoặc cải tiến mà nó đã thực hiện ở đây. Thật tuyệt vời phải không? Tôi chỉ muốn gửi lời cảm ơn một lần nữa. Nếu bạn đã theo dõi hết video này và tới được đây, bạn sẽ đi trước rất xa so với mặt bằng chung. Bạn sẽ trở thành một người dùng thành thạo áp dụng và hiểu rõ phương pháp BIMED, đặc biệt trong Cloud Code. Tôi rất hoan nghênh bạn tham gia các diễn đàn Discord và chia sẻ kinh nghiệm của mình về cách phương pháp này đang hoạt động với bạn. Hãy chia sẻ với cộng đồng hoặc nếu bạn có câu hỏi, cứ hỏi cộng đồng, họ sẽ rất sẵn lòng giúp đỡ bạn. Tôi chắc chắn đó cũng là một nơi tuyệt vời. Chúng ta sẽ gặp lại các bạn trong lần tới. Tôi là Brian. Đây là một tập rất dài về BIMED Code, nhưng tôi hy vọng nó hữu ích và cũng đáng để chờ đợi. Vậy, cảm ơn tất cả mọi người và hẹn gặp lại các bạn trong lần tới.